tôi sẽ thanh toán mọi chi phí tối nay. Tống Tương Tư đi theo sau anh ta đi ra ngoài, hai người mở cửa ngồi lên xe. Tống Tương Tư ngồi ghế lái phụ lạnh nhạt nói, Hứa thiếu gia, chúng ta đi ăn ở đâu? Chiếc xe phóng nhanh trên đường phố, Hứa Gia Mộc đưa Tống Tương Tư đi đến một căn phòng, cô ta quay đầu lại nhìn Hứa Gia Mộc, ánh mắt như muốn hỏi anh ta đưa cô ta đến đây làm gì. Hứa Gia Mộc giận dữ tát mạnh vào mặt Tống Tương Tư một cái ngã xuống đất. Hứa Gia Mộc giận dữ, đau lòng thở hổn hển nhìn chằm chằm Tống Tương Tư nằm dưới đất, một bên má sưng đỏ. Hứa Gia Mộc nhìn bàn tay mình không dám tin, Tống Tương Tư chạm nhẹ vào bên má đau rát của mình rồi từ từ đứng dậy. Hứa Gia Mộc cắn chặt răng nhìn cô ta, anh ta nắm chặt hai cánh tay cô ấn mạnh xuống giường. Tống Tương Tư đau đớn sắc mặt tái nhợt. Hứa Gia Mộc lột sạch quần áo trên người hai người xuống. Tống Tương Tư cả người không một mảnh vải nhìn anh ta hừ một tiếng. Hứa Gia Mộc nhìn chằm chằm cô, bao cảm xúc lẫn lộn. Tống Tương Tư, cô là một cô gái trời sinh vô lo vô nghĩ, cô muốn ganh đua phải không? Để xem cô có thể ganh đua được với ai. Ở bên khác, trợ lý của Lục Cẩn Niên ngạc nhiên nhìn Kiều An Hảo, Kiều tiểu thư không đi cùng với Hứa tiên sinh à? Tại sao lại ngồi ở đây? Kiều An Hảo mỉm cười nói, không biết anh ấy đi đâu mất rồi, tôi đang chờ anh ấy. Trợ lý đi đến một căn phòng khác nhìn Lục Cẩn Niên đang ngồi đánh bài nói, Lục tiên sinh, tôi vừa mới thấy Kiều tiểu thư, không biết Hứa tiên sinh đi đâu mất. Kiều tiểu thư lại không biết lái xe, mà ở đây lại không gọi taxi được. Lục Cẩn Niên nghe vậy thì đặt lá bài xuống đứng dậy, anh ngồi thay tôi một lát. Lục Cẩn Niên đi tìm Kiều An Hảo, đúng lúc thấy cô đi ra bên ngoài, anh nhìn cô bước lên taxi. Lục Cẩn Niên thở hổn hển, ánh mắt dán chặt lên người Kiều An Hảo. Chiếc taxi phóng vụt đi qua trước mặt anh. Lục Cẩn Niên rũ mắt xuống, mình đang làm những gì thế này? Trong một căn hộ khác, Tống Tương Tư nằm trên giường nhìn Hứa Gia Mộc, Hứa thiếu gia, anh tìm tôi không phải là để lên giường sao? Thế thì dứt khoát đi, ngày mai tôi còn phải dậy sớm làm việc. Hứa Gia Mộc giận dữ hét lên, Tống Tương Tư, cô đang coi thường tôi phải không? Tống Tương Tư ánh mắt không vui nhìn anh ta, rốt cuộc thì anh có làm hay không? Hứa Gia Mộc giận dữ ném áo của cô ta lên người cô ta, rồi anh ta mặc quần áo lại giận dữ bỏ đi. Nghe thấy tiếng cửa đóng rầm lại, Tống Tương Tư ngồi thẳng dậy, rốt cuộc thì tại sao anh ta lại nổi giận như vậy? Thật sự là không thể hiểu nổi, người nên phẫn nộ, nên tuyệt vọng, phải là mình mới đúng, chỉ vì 5 vạn mà tôi bán thân cho anh suốt 7 năm, bán với giá rẻ mạt, không danh không phận. Lúc đầu tôi nghĩ rằng điều đó cũng chẳng sao, có thể sẽ lâu ngày sinh tình, nhưng sau 7 năm, tôi không ngờ rằng anh lại kết hôn, và cô dâu không phải là tôi. Đây chính là lần thứ hai mình làm anh ta tức giận bỏ đi. Lần đầu tiên mình làm anh ta tức giận bỏ đi thì bị tai nạn xe. Một lần cô nghe thấy Hứa Gia Mộc nói chuyện điện thoại. Phải rồi, tôi dự định năm nay kết hôn, cô cũng biết rồi đấy, tôi nhất định phải lấy một cô gái môn đăng hộ đối. Tống Tương Tư cả người như chết sững, môn đăng hộ đối, đối với một cô gái có xuất thân bình dân như mình, thì cả đời này cũng vĩnh viễn không thể trở thành cô gái lọ lem, được gả cho vương tử. Tống Tương Tư khẽ mỉm cười, nếu như nhất định không thể sống đến đầu bạc răng long, thì tôi thà sớm cắt đứt tất cả. Ở bên khác, trợ lý nhìn Lục Cẩn Niên báo cáo, Lục tiên sinh, chương trình mà ngài an bài cho Kiều tiểu thư sẽ bắt đầu từ tháng này, nếu như ngài không có ý kiến gì thì tôi sẽ phái người thông báo cho cô ấy. Lục Cẩn Niên khẽ một tiếng, đột nhiên anh gọi trợ lý lại, khoan đã, tôi sẽ tự mình thông báo cho cô ấy. Trợ lý im lặng nhìn anh, một lúc sau thì ngoan ngoãn, vâng. Hơn nửa tháng nay, vì có cơ hội nói chuyện với Kiều An Hảo mà anh ta giúp cô ấy nhận 3 bộ phim, 7 quảng cáo, lại còn một đống chương trình nữa. Nếu tiếp tục như thế thì các nữ ngôi sao trong công ty sẽ bỏ đi mất. Bây giờ các nhân viên cao tầng cũng đang kháng nghị rồi. Mọi người phẫn nộ chất vấn Lục Cẩn Niên, dù cô ấy có tài năng thì cũng chỉ là một người mới, tại sao lại đưa vai nữ chính trong bộ phim bom tấn cuối năm cho cô ấy? Lục Cẩn Niên nhíu mày lạnh lùng nhìn đám người, tôi muốn nâng cô ấy, các anh có ý kiến gì không? Mấy nghệ sĩ nữ trong công ty ngồi uống nước bất mãn dị nghị. Dạo này Kiều An Hảo càng ngày càng nổi tiếng, không chỉ làm nữ nhân vật chính trong bộ phim mới nhất, lại còn liên tục đóng quảng cáo cho các thương hiệu nổi tiếng. Cô gái tóc xanh ghen ghét nói, ôi, người so với người, tức điên người. Các cô biết không, tôi nghe nói cô ta là vợ chưa cưới của người thừa kế tập đoàn Hứa Thị đấy. Lâm Thi Ý nhíu mày hỏi, Hứa Thị mà các cô nói là nhà họ Hứa à? Cô gái tóc xanh trả lời cô ta, còn có thể là ai được nữa, con trai của tổng giám đốc tập đoàn đó là Hứa Gia Mộc. Hắn ta là một tay ăn chơi nổi tiếng đấy. Ở bên khác, Hàn Như Sơ ăn mặc sang trọng chuẩn bị mở cửa xe, đúng lúc này Lâm Thi Ý đằng sau bỗng gọi, Hứa Thái Thái. Hàn Như Sơ quay đầu lại nhìn cô ta, cô là? Lâm Thi Ý nhìn bà ta nói, tên của tôi là Lâm Thi Ý, tôi có vài chuyện về Kiều An Hảo muốn nói với bà. Hàn Như Sơ nhíu mày, Kiều An Hảo? Lâm Thi Ý nói tiếp, Hứa Thái Thái, Kiều An Hảo là con dâu của bà, là vợ chưa cưới của Hứa Gia Mộc, con trai của bà phải không? Cô ta rút một tệp chụp cảnh thân mật của Lục Cẩn Niên và Kiều An Hảo từ trong túi ra đưa cho Hàn Như Sơ xem. Đây là một số bức ảnh mà tôi chụp được từ tháng trước. Hàn Nha Sơ ánh mắt co rụt lại, nhìn chằm chằm những bức ảnh. Lâm Thi Ý cười lạnh trong lòng giả bộ hỏi Hàn Như Sơ, bà không biết sao, trong giới giải trí có rất nhiều người biết việc này, mọi người đều lén nói với nhau rằng con dâu của Hứa gia bởi vì giành vai diễn mà. Hàn Như Sơ tức giận quát lên, đủ rồi,
Rồi bà ta giận dữ quay người bỏ đi. Lâm Thi Ý đắc ý cười lạnh. Kiều An Hảo, lần này cô chết chắc rồi. Kiều An Hảo đang đi dạo thì đột nhiên nhận được điện thoại. Kiều Kiều, bây giờ cháu có rảnh không? Mau về nhà đi. Kiều An Hảo khó hiểu hỏi. Thầm thầm, có chuyện gì à? Đầu dây bên kia không kiên nhẫn nói. Cháu đừng hỏi. Tóm lại là mau trở về. Kiều An Hảo bất an trong lòng, nhưng cô vẫn ngoan ngoãn đáp. Vâng, cháu biết rồi. Một sấp ảnh chụp cảnh thân mật của Lục Cẩn Niên và Kiều An Hảo bị ném mạnh trên bàn. Chú Kiều An Hảo cố gắng trấn an Hàn Như Sơ. Như Sơ, cô đừng tức giận như vậy, có lẽ chỉ là hiểu lầm. Hàn Như Sơ tức giận hét lên. Hiểu lầm? Tôi cũng hy vọng đó chỉ là hiểu lầm. Bây giờ tất cả mọi người đều biết Kiều An Hảo cắm sừng cho con trai của tôi. Có khi mọi người còn cười nhạo Hứa Gia Mộc nhà tôi. Cô của Kiều An Hảo vội nói giải thích. Như Sơ à, cậu cũng biết là trước kia Kiều Kiều, Lục Cẩn Niên và Hứa Gia Mộc là bạn học mà, có lẽ chỉ là đi ăn thôi, chẳng có gì đâu. Hàn Như Sơ chỉ tay vào những tấm ảnh nhìn Kiều An Hảo giận dữ chất vấn. Đi ăn mà như thế này à? Đi ăn mà cần phải thân mật như thế à? Kiều An Hảo cố gắng nhẫn nhịn nói. Hứa bá mẫu, cháu biết việc này là không đúng, trước kia cháu và Lục Cẩn Niên là bạn học, chứ thật ra cháu và anh ấy không có gì mờ ám ở đây hả? Cô nhủ thầm trong lòng, bà biết rõ hôn ước giữa tôi và con trai bà là giả, khi nào giải trừ hôn ước thì tất cả những vấn đề này sẽ chẳng là gì cả. Cô của Kiều An Hảo nhìn Kiều An Hảo dịu dàng nhắc nhở, thầm thầm tin tưởng cháu, nhưng bây giờ cháu là vợ chưa cưới của Gia Mộc, cho nên cần phải chú ý mọi hành động cử chỉ của mình. Huống hồ bây giờ Kiều gia và Hứa gia đang hợp tác mật thiết với nhau. Kiều Kiều, có một số lời thầm thầm không muốn nói, nhưng cháu hẳn là hiểu rõ ràng. Kiều An Hảo cúi mặt xuống ngoan ngoãn trả lời, vâng, xin lỗi, cháu sẽ chú ý. Xem ra anh Gia Mộc nói rất đúng, cuộc hôn nhân này rất mẫn cảm với cả hai gia đình, rất khó để giải quyết êm đẹp. Không biết anh Gia Mộc sẽ dùng biện pháp gì để giải trừ hôn ước. Trong một nhà hàng, một chàng trai thần thần bí bí nói, ôi, các anh có biết không, Hứa gia thiếu gia đang chuẩn bị ly hôn với tiểu thư Kiều gia đấy. Bàn tay Lục Cẩn Niên nắm chặt ly nước. Anh giữ người kinh ngạc nhìn chằm chằm anh ta. Người đàn ông kia tiếp tục nói, cậu đang nói tập đoàn Hứa thị mà Hàn Như Sơ làm phó tổng giám đốc à? Người bên cạnh tò mò hỏi, có thật không vậy? Vì sao lại ly hôn? Kiều gia và Hứa gia hợp tác mật thiết lắm mà. Chàng trai bên cạnh cười nói, bởi vì cháu gái Lâm Tuân lại càng thích hợp để kết hôn so với Kiều gia. Bây giờ Hứa thiếu gia đang vắt óc nghĩ xem làm thế nào để giải trừ hôn ước với Kiều gia ấy. Trong một nhà hàng sang trọng, Hứa Gia Mộc đang cười nói vui vẻ với một cô gái kia còn dịu dàng đút thức ăn cho Hứa Gia Mộc. Đang lúc hai người đang nói cười vui vẻ, thì đột nhiên sau lưng anh xuất hiện một bóng người, cổ áo Hứa Gia Mộc bị người ta túm chặt. Lục Cẩn Niên lôi Hứa Gia Mộc xình xịch rời đi. Hứa Gia Mộc hốt hoảng nói, anh. Hứa Gia Mộc bị Lục Cẩn Niên ép buộc ném vào trong nhà sinh nam. Nhìn gương mặt đáng sợ của Lục Cẩn Niên trước mặt, Hứa Gia Mộc sợ hãi run rẩy hỏi, anh đang làm gì vậy? Lục Cẩn tức giận túm chặt cổ áo Hứa Gia Mộc, cô gái đó thì có gì tốt? Hứa Gia Mộc chột dạ nói, anh à, anh đừng tức giận như vậy, có chuyện gì thì về nhà rồi nói. Ở đây có nhiều người như thế, làm em rất mất thể diện. Lục Cẩn Niên tức giận đấm mạnh vào mặt anh ta một cái, em còn đòi giữ thể diện với anh. Hứa Gia Mộc chẳng hiểu chuyện gì cả nhìn Lục Cẩn Niên, em có làm sai chuyện gì đâu, tại sao anh lại đánh em? Lục Cẩn Niên bẻ tay Hứa Gia Mộc ra đằng sau rồi ấn mạnh vào tường, lúc em làm như thế tại sao không nghĩ tới thể diện của An Hảo? Hứa Gia Mộc đau đớn hét lên. Lục Cẩn Niên giận dữ hét lên, cô ấy là người đã từng nói với em cuộc đời này, em chỉ yêu anh cơ mà. Cô gái kia còn không bằng một ngón chân của An Hảo, mắt của em mù thật đó. Anh càng gia tăng sức lực trên cánh tay hơn. Hứa Gia Mộc đau đến phát khóc, giọng nói lắp ba lắp bắp, anh à, không phải, em không. Ui da, đau quá. Lục Cẩn Niên rút thắt lưng của Hứa Gia Mộc ra. Hứa Gia Mộc hốt hoảng hỏi, hả, anh định làm gì? Lục Cẩn Niên nắm chặt thắt lưng ra trên tay giận dữ nghiến răng nói, ở trong này suy ngẫm 20 phút đi, rồi anh đóng sầm cửa nhà vệ sinh lại, dùng thắt lưng ra buộc chặt cửa lại. Hứa Gia Mộc ở bên trong hét ầm lên, anh làm gì vậy? Tại sao lại nhốt em trong này? Lục Cẩn rút mấy tờ tiền đưa cho cô gái kia lạnh lùng nói, người cô đang chờ sẽ không quay lại đâu, cô tự gọi xe về đi. Cô gái kia ngơ ngác sợ hãi nhìn anh. Hả? Đêm khuya, Lục Cẩn Niên bước ra lạnh lùng hỏi trợ lý, chuyện tôi bảo anh điều tra về các cổ động của tập đoàn Hứa thị thế nào rồi? Trợ lý mở cửa xe cho anh ra đáp, sắp điều tra xong rồi. Trợ lý đứng bên ngoài hỏi Lục Cẩn Niên ngồi trong xe, Lục tiên sinh, có thật là ngài quyết định làm thế không? Lục Cẩn Niên mặt tối sầm lại đáp, đúng. Trợ lý không hỏi thêm gì nữa trả lời, vâng, tôi sẽ chuẩn bị. Kiều An Hảo ngạc nhiên nhìn Hứa Gia Mộc. Anh Gia Mộc? Mặt Hứa Gia Mộc bị thương, dán một miếng băng go to đùng trên khuôn mặt. Hứa Gia Mộc thở dài thườn thượt, vì em mà anh của anh đã đánh anh một trận. Kiều Hảo kinh ngạc há hốc miệng, hả? Hứa Gia Mộc ấm ức nói tiếp, sau đó Lục Cẩn Niên nhốt anh trong nhà vệ sinh suốt 20 phút, còn hơn thế nữa, nếu không phải nhân viên vệ sinh đi ngang qua thì có lẽ bây giờ anh vẫn. Hu hu. Kiều An Hảo vội an ủi anh ta, ủy khuất anh rồi, anh cố làm cho mọi người cảm thấy là anh có lỗi với em, chỉ để sau khi giải trừ hôn ước thì em sẽ không bị người nhà trách móc nên mới làm như vậy, chỉ là. Cô trầm mặc rũ mắt xuống,
Anh ấy vừa lạnh lùng lại vừa ít nói, từ trước tới giờ anh ấy chưa bao giờ nói những lời làm mình cảm động, nhưng lại làm vô số chuyện khiến mình cảm động. Rồi cô lại nhìn Hứa Gia Mộc ủ rũ ngồi đối diện, anh ấy nghĩ lầm rằng mình đã bị ủy khuất, nên đã đánh đứa em trai mà từ trước tới giờ anh ấy đều rất nuông chiều. Anh ấy muốn giúp mình hả giận, đây là một lần hiểu lầm, nhưng cũng là một lần hiểu lầm tuyệt vời. Kiều An Hảo không hiểu anh muốn làm gì. Cô mím chặt miệng mình, Lục Cẩn Niên, anh đi quá giới hạn rồi, anh làm như thế thì tôi đâu thể chấm dứt tình cảm của tôi dành cho anh. Hứa Gia Mộc ngồi đối diện chỉ tay vào vết thương trên má mình hưng phấn hỏi Kiều An Hảo, Kiều Kiều, em cảm thấy mặt anh có vết thương thì có đẹp trai không? Kiều An Hảo lắc lắc đầu, không đẹp trai. Hứa Gia Mộc chu môi nói, anh cảm thấy rất có phong cách mà, nhưng mà như thế cũng có nghĩa là phương pháp của anh có hiệu quả, chờ thêm vài ngày nữa. Anh đề cập tới chuyện ly hôn là em sẽ được tự do. Kiều An Hảo áy náy nhìn Hứa Gia Mộc, anh Gia Mộc, em nợ anh nhiều lắm. Lần trước bị chụp ảnh cùng với Lục Cẩn Niên đã làm anh bị mọi người cười nhạo, bây giờ còn làm anh phải chịu thêm tội ngoại tình nữa. Hứa Gia Mộc dịu dàng nhìn cô, nợ cái gì mà nợ? Lúc anh bị tai nạn xe, nếu không phải em đồng ý đóng giả làm vợ chồng với anh của anh, thì có lẽ Hứa gia đã sụp đổ rồi. Về chuyện ảnh chụp thì anh phải xin lỗi em mới phải, mẹ của anh đã làm quá to chuyện, mẹ cũng biết rõ ràng là anh hai dán vết sẹo đóng giả làm anh, để giả làm vợ chồng với em mấy tháng liền. Trước kia em và anh ấy là bạn học, cho nên bây giờ lại càng thân thiết, chỉ là ăn một bữa cơm thôi mà. Mẹ của anh rất coi trọng thể diện, không chịu nổi người khác chỉ trỏ sau lưng mình. Kiều An Hảo nhìn Hứa Gia Mộc hỏi, anh Gia Mộc, sau khi chúng ta giải trừ hôn ước thì anh định làm thế nào? Hai người đang nói chuyện mà không để ý có người đứng đằng sau đang nhìn hai người nói chuyện. Nghe Kiều An Hảo hỏi trong đầu Hứa Gia Mộc lại xuất hiện hình bóng một người, anh ta xoa đầu nói nhỏ, ôi, đến lúc đó tính sau, chính anh cũng không hiểu bản thân mình. Kiều An Hạ đứng một góc cả người cứng đờ, chẳng lẽ từ trước cho tới giờ mình đều nghĩ sai? Lúc nãy Gia Mộc nói Lục Cẩn Niên dán vết sẹo để đóng giả làm Gia Mộc, như thế có nghĩa người kết hôn với Kiều Kiều là Lục Cẩn Niên, chứ không phải là Gia Mộc. Thì ra bức ảnh Kiều Kiều ngủ cùng với Lục Cẩn Niên là thật, Gia Mộc đòi ly hôn, Kiều Kiều lại cảm kích. Như thế có nghĩa là Hứa Gia Mộc không thích Kiều Kiều, mà Kiều Kiều cũng không thích Hứa Gia Mộc. Tại sao Kiều Kiều không nói chuyện này với mình? Lúc trước vì không phải kết hôn với Hứa Gia Mộc nên mình đã chỉnh sửa lại đoạn băng ghi âm, vì chuyện đó mà mình cắn rứt bao nhiêu năm nay. Mãi cho đến khi Kiều Kiều và Gia Mộc kết hôn thì mình mới cảm thấy thanh thản, đã thế lại còn nhiều lần nói trực tiếp với Lục Cẩn Niên rằng tình cảm của Kiều Kiều và Hứa Gia Mộc là thật lòng. Kiều An Hạ ân hận dây dứt ôm mặt mình, xem ra mình đã sai rồi. Kiều Kiều, xin lỗi. Đêm khuya, Kiều An Hảo đứng trong nhà nhìn ra ngoài cửa sổ. Trời mưa lớn quá, đột nhiên tiếng chuông điện thoại kêu lên, Kiều An Hảo bấm nghe máy. Đầu dây bên kia Kiều An Hạ lên tiếng, Kiều Kiều, mau tới đây chơi với chị, mau lên. Kiều An Hảo nhỏ giọng lên tiếng, chị. Đầu dây bên kia Kiều An Hạ se mềm liên tục nói, rốt cuộc thì anh có yêu em hay không? Yêu không? Kiều An Hảo mày nhíu chặt, chị đang ở đâu vậy? Chị ở cùng với ai? Chị uống bao nhiêu rồi? Bên kia Kiều An Hạ ngoan ngoãn trả lời, Kim Bích Huy Hoàng. Chị ở một mình. Nghe Kiều An Hạ nói địa chỉ, Kiều An Hảo liền thay đồ rồi đội mưa đi đến đó. Đến nơi cô nhìn thấy Kiều An Hạ đang se mềm điên cuồng hát, 10 năm sau, em không thể nhận ra anh đã không còn thuộc về em. Kiều An Hảo lo lắng hỏi Kiều An Hạ, chị làm sao vậy? Kiều An Hạ bật khóc nức nở lao vào lòng Kiều An Hảo, Kiều Kiều, Kiều Kiều. Kiều An Hảo lo lắng hỏi, rốt cuộc thì chị bị làm sao vậy? Kiều An Hạ nhắm chặt mắt thầm lẩm bẩm trong lòng, Kiều Kiều, chị xin lỗi, nhưng mà chị không dám nói ra. Chị sợ rằng nếu nói ra thì em sẽ không còn tốt với chị như bây giờ nữa. Ở bên khác, Lục Cẩn Niên ngồi đằng sau xe hỏi trợ lý, Trầm Minh Chiết, nếu như anh phát hiện vợ của anh rất thân mật với một chàng trai khác thì anh sẽ cảm thấy thế nào? Trợ lý nhíu mày trả lời, tất nhiên là sẽ rất tức giận và cũng sẽ rất đau khổ, có thể sẽ cãi nhau, nghiêm trọng thì có lẽ sẽ ly hôn. Lục Cẩn Niên nhìn ra ngoài cửa sổ xe hỏi tiếp, nếu như cha mẹ hai bên đều biết việc này thì sẽ có ý kiến như thế nào? Trầm Minh Chiết nhíu mày khó hiểu nhìn Lục Cẩn Niên, tại sao tự dưng lại chuyển đến vấn đề gia đình? Rồi anh ta đột nhiên hỏi Lục Cẩn Niên, Lục tiên sinh, ngài chuẩn bị đầu tư một bộ phim về đề tài gia đình à? Lục Cẩn Niên nhàn nhạt nói, không. Lục Cẩn Niên cúi mặt xuống, tại sao đột nhiên Gia Mộc lại giao lưu với các cô gái khác? Tình cảm của Gia Mộc và An Hảo rất tốt mà, liệu có phải là bởi vì mình hay không? Bởi vì mình làm vợ chồng với Kiều Kiều thay cho Gia Mộc bao lâu nay, cho nên giữa Gia Mộc và Kiều Kiều đã nảy sinh tranh chấp, có lẽ mình thật sự nên giữ khoảng cách với cô ấy. Anh nhớ lại những lời chất vấn của Kiều An Hạ, chẳng lẽ tình yêu của anh chính là làm cho Kiều Kiều thân bại danh liệt, mọi người xa lánh? Lục Cẩn Niên nhìn Trầm Minh Chiết lạnh lùng nói, đặt 2 vé tới Hồng Kông, lần này tôi sẽ tự mình đi thương lượng về hợp tác. Trầm Minh Chiết kinh ngạc quay đầu lại nhìn anh, hả? Nhưng mà đã an bài tổng giám Vương phụ trách việc này rồi cơ mà, anh ta đã tới nơi rồi. Lục Cẩn Niên lạnh lùng nói, gọi anh ta về. Trầm Minh Chiết ngoan ngoãn đáp, vâng. Đêm khuya, trời càng ngày càng mưa to, Kiều An Hảo toàn thân ướt sũng đỡ Kiều An Hạ nằm lên giường. Kiều An Hảo sờ chán mình một cái, bị dính nước mưa rồi.
Hình như mình hơi sốt thì phải. Rồi cô lại liếc nhìn Kiều An Hạ đang ngủ say trên giường. Chị ấy như thế kia thì không thể để chị ấy ở lại một mình rồi. Sáng mai mình không nên đi tham dự phỏng vấn. Kiều An Hảo bấm điện thoại gọi cho Lục Cẩn Niên. Gọi điện thoại cho Lục Cẩn Niên xin nghỉ vậy. Tắt máy, Kiều An Hảo thả mình nằm xuống giường, gửi tin nhắn vậy. Thôi kệ. Dạo này tâm trạng của mình hơi mệt mỏi. Lúc này Lục Cẩn Niên đang ngồi trên máy bay nhìn ra bên ngoài bầu trời. Kiều Kiều, bên cạnh em vẫn còn có chị gái và người nhà. Anh không muốn nhìn thấy em trở nên cô đơn một mình giống như anh. Nếu như nhất định phải có một người cô đơn, thế thì chỉ cần anh cô đơn là được. Sáng sớm hôm sau, tại Hồng Kông, Trầm Minh Chiết nhíu mày nhìn điện thoại nói với Lục Cẩn Niên. Lục tiên sinh, công ty gọi điện thoại tới nói hôm nay Kiều tiểu thư không đến trường quay, nghe nói là cô ấy nhập viện, theo ngài thì chúng ta phải giải thích với đài truyền hình như thế nào. Lục Cẩn Niên sững người, nhập viện, anh vội ra lệnh cho Trầm Minh Chiết, đặt vé về Bắc Kinh cho tôi. Trầm Minh Chiết kinh ngạc, hả, nhưng mà chuẩn bị ký hợp đồng rồi. Lục Cẩn Niên lòng nóng như lửa đốt không bận tâm nói, an bài người khác tới xử lý, tôi sẽ không ký trực tiếp. Máy bay nhanh chóng hạ xuống sân bay Bắc Kinh. Lục Cẩn Niên đội mưa bắt taxi, Trầm Minh Chiết kéo hành lý theo sát đằng sau. Lục Cẩn Niên ngồi trên taxi nhìn chằm chằm tin nhắn mà Kiều An Hảo nhắn cho mình. Kiều Kiều, bệnh viện. Kiều An Hảo mặc quần áo bệnh nhân đang truyền nước được Triệu Manh đỡ ra ngoài. Triệu Manh nhìn Kiều An Hảo hỏi, Kiều Kiều, có chuyện gì không mà tự dưng cậu lại bị bệnh? Kiều An Hảo không giải thích nhiều, nhàn nhạt nói, dạo này xảy ra rất nhiều chuyện, nghỉ ngơi không đủ lại gặp mưa. Triệu Manh giận dữ mắng, tất cả là tại Lục Cẩn Niên, tự dưng bắt cậu làm nhiều việc thế để làm gì? Chính hắn ta thì lại chạy tới Hồng Kông chơi đùa, điện thoại cũng không gọi được. Đột nhiên một giọng nói vang lên sau lưng hai người. Kiều Kiều. Lục Cẩn Niên cả người ướt sũng hốt hoảng lo lắng nhìn cô. Kiều An Hảo kinh ngạc nhìn anh. Lục Cẩn Niên. Triệu Manh cũng kinh ngạc không kém. Tổng giám đốc, tôi tưởng ngài đang ở Hồng Kông chứ? Thấy Kiều An Hảo không để ý bậc thang phía dưới, Lục Cẩn Niên hốt hoảng kêu lên, cẩn thận. Lúc này Hứa Gia Mộc đột nhiên xuất hiện đỡ lấy Kiều An Hảo sắp ngã. Lục Cẩn Niên sững người lại, hai tay đang giơ lên đột nhiên cứng ngắc. Lúc này y tá giơ báo cáo lên nói lớn, ai là người nhà bệnh nhân, đi làm thủ tục nhập viện đi. Hứa Gia Mộc giơ tay lên xung phong. Tôi. Thấy Hứa Gia Mộc ân cần đỡ Kiều An Hảo ngồi xuống giường, anh cố gắng kìm nén tình cảm của mình xuống. Như thế cũng tốt, đây chính là kết quả mà mình mong muốn mà. Anh lặng lẽ xoay người rời đi. Có người mà cô ấy thích ở đây rồi, thì mình đâu có tư cách gì để chăm sóc cho cô ấy. Trầm Minh Chiết đóng cửa xe cho Lục Cẩn Niên và hỏi, Lục tiên sinh, ngài bôn ba cả ngày hôm nay mà vẫn chưa ăn gì? Lục Cẩn Niên ngồi trong xe lạnh nhạt từ chối, tôi không đói. Trầm Minh Chiết lo lắng đề nghị, hay là ngài về khách sạn nghỉ ngơi đi, Kiều tiểu thư đã có người chăm sóc rồi thì sẽ không có vấn đề gì đâu, ngài cứ tiếp tục như thế thì sẽ mệt mỏi quá mà suy sụp tinh thần đấy. Lục Cẩn Niên cúi mặt xuống khẽ nói, sẽ không, vì tôi đã quen như thế rồi. Trầm Minh Chiết sững người đau lòng nhìn anh. Lục Cẩn Niên ngẩng mặt lên thì thào nói tiếp, anh không biết đâu, tôi từng một mình ngồi trong xe như bây giờ, chăm sóc, bảo vệ cô ấy rất nhiều lần. Trầm Minh Chiết không hiểu nhìn anh, tại sao Lục tiên sinh không thổ lộ với Kiều tiểu thư? Thật ra thì ngài có thể cạnh tranh công bằng với Hứa tiên sinh mà. Lục Cẩn Niên kìm nén nỗi đau trong lòng, dù mẹ của Gia Mộc đối xử với tôi như thế nào, thì đó cũng là chuyện của bà ta. Trên thế giới này, tôi chỉ có một thân nhân duy nhất chính là Gia Mộc. Lục Cẩn Niên lẩm bẩm một mình. Cạnh tranh công bằng, công bình ở đâu? Có lẽ từ năm mình 3 tuổi, khi mẹ quỳ gối xuống trước cửa nhà bọn họ, cầu xin bọn họ cứu mạng mình, thì mình đã vĩnh viễn mất đi cơ hội cạnh tranh công bình với Hứa Gia Mộc rồi. Trầm Minh Chiết nhíu mày nhìn anh. Nhưng mà Lục tiên sinh, tương lai vẫn còn rất dài, ngài không thể vẫn cứ sống cô độc một mình như vậy. Thật ra thì ngài có thể thử thích những cô gái khác. Lục Cẩn Niên tự cười giễu cợt, đúng thế, có lẽ tôi nên thử đi thích một cô gái khác, có lẽ thích cô gái khác thì tôi sẽ không thống khổ như thế này. Nhưng mà, những cô gái khác cũng không phải là Kiều An Hảo. Trong bệnh viện, Hứa Gia Mộc cầm lấy tờ viện phí nói, anh đi thanh toán viện phí. Kiều An Hảo vội gọi anh ta lại. Anh Gia Mộc, em quên không mang điện thoại theo, anh cho em mượn một chút được không? Hứa Gia Mộc đưa điện thoại của mình cho cô. Được. Kiều An Hảo nhận lấy điện thoại thắc mắc trong lòng, tại sao Lục Cẩn Niên lại tới? Không biết anh ấy đã đi chưa? Ở trên xe Lục Cẩn Niên bỗng nhận được một dòng tin nhắn kỳ lạ. Ở đâu? Lục Cẩn Niên khó hiểu nhìn điện thoại trong tay. Thấy dấu hỏi chấm anh nhắn lại, Kiều An Hảo liền nhắn tiếp một tin nhắn nữa. Bây giờ anh đang làm gì? Lục Cẩn Niên nhíu mày, Hứa Gia Mộc bị làm sao vậy? Có chút bất bình thường. Thấy Lục Cẩn Niên lại gửi dấu hỏi chấm nữa, Kiều An Hảo nhíu mày, ý của anh ta là gì? Cô liền nhắn tiếp, tôi là Kiều An Hảo. Lục Cẩn Niên nhìn thấy dòng tin nhắn mà Kiều An Hảo vừa nhắn thì đột nhiên giật nảy mình, tí thì rơi điện thoại trong tay xuống. Kiều An Hảo bên này chu miệng hừ một tiếng, không trả lời mình à? Đột nhiên điện thoại trong tay cô rung lên, Kiều An Hảo giật nảy mình vội bắt máy. Lục Cẩn Niên. Đầu dây bên kia Lục Cẩn Niên lên tiếng, có chuyện gì? Kiều An Hảo bỗng á khẩu, mình nên nói gì nhỉ? Mình đâu thể nói cho anh ấy biết là mình đang nhớ anh ấy. Cô nhẹ giọng nói, anh ăn cơm chưa? Lục Cẩn Niên nhìn hộp cơm vẫn còn nguyên bên cạnh thì im lặng một lúc rồi khẽ mỉm cười đáp, ăn rồi.
Kiều An Hảo nhìn chiếc xe đang đỗ bên dưới bệnh viện vội hỏi, anh vẫn ở trong xe phải không? Lục Cẩn Niên không trả lời mà hỏi lại cô. Làm sao vậy? Kiều An Hảo mỉm cười nói, Lục Cẩn Niên, anh xuống xe đi. Lục Cẩn Niên nghe lời cô bước xuống xe, Kiều An Hảo tiếp tục nói, ngẩng đầu lên. Cô hưng phấn vẫy tay với Lục Cẩn Niên bên dưới, ánh mắt cô tràn đầy ngọt ngào hạnh phúc. Nhìn thấy tôi chưa? Lục Cẩn Niên ngẩng đầu lên sửng sốt nhìn Kiều An Hảo. Cuối cùng cũng đợi được, suốt 13 năm qua, đây là lần đầu tiên cô ấy nhìn thấy mình đang nhìn cô ấy. Lục Cẩn Niên khẽ mỉm cười dịu dàng, lòng ngập tràn hạnh phúc, anh khẽ một tiếng, thấy rồi. Mấy hôm sau, Hứa Gia Mộc nhìn mọi người nghiêm túc nói, con muốn ly hôn với Kiều Kiều. Kiều An Hảo ngồi bên cạnh mặt không cảm xúc im lặng. Cô chú Kiều An Hảo kinh ngạc sửng sốt hỏi, tại sao? Hứa Vạn Lý cau mày hỏi, Gia Mộc, con và Kiều Kiều làm sao vậy? Hàn Như Sơ nhíu mày nhìn Hứa Gia Mộc hỏi, bởi vì vụ ảnh chụp lần trước phải không? Hứa Gia Mộc ho nhẹ một tiếng xua tay, không, việc này không liên quan gì với anh hai cả. Hàn Như Sơ không hiểu nhìn anh ta hỏi, thế thì tại sao? Con rất thích Kiều Kiều cơ mà. Hứa Gia Mộc nghiêm túc nói, con rất thích Kiều Kiều nhưng mà con vẫn luôn coi cô ấy như em gái của mình, nhưng mà bây giờ con đã gặp một cô gái mà con thích hơn rồi. Hứa Vạn Lý giận dữ quát lên, vô liêm sỉ. Kiều An Hảo ngồi bên cạnh vội giải vây giúp Hứa Gia Mộc, bác à, cháu đã đồng ý chuyện ly hôn rồi. Hứa Vạn Lý tức giận không nói nên lời, hai đứa. Hứa Gia Mộc ôm lấy Kiều An Hảo bắt đầu diễn, con và Kiều Kiều đến với nhau chỉ vì lợi ích của hai gia đình. Bọn con đã bàn với nhau rồi, nếu không có cảm tình thì thà rằng chia tay nhau, chí ít vẫn có thể làm bạn của nhau. Hơn nữa con sẽ tăng thêm 20% lợi nhuận cho Kiều gia trong những công trình hợp tác của cả hai gia đình, coi như làm bồi thường. Hàn Như Sơ cau mày nhắc nhở, 20% là mấy trăm triệu đó. Gia Mộc, Kiều An Hảo ngồi bên cạnh lên tiếng, cháu và anh Gia Mộc không có bất kỳ mâu thuẫn nào cả, sau này bọn cháu vẫn sẽ đối xử tốt với nhau như trước, cho nên mọi người không nên vì thế mà xích mích với nhau. Chú Kiều An Hảo thấy cô nói vậy thì lúc này cũng lên tiếng, chuyện này nếu Kiều Kiều đã quyết định thì chúng tôi cũng không có ý kiến gì nữa, hai vợ chồng tôi tôn trọng quyết định của con bé. Hàn Như Sơ thấy mọi việc đã quyết rồi thì liền đứng dậy, chỉ vì con trai tôi thích nên tôi mới nhân nhượng như vậy, nếu hai đứa đã quyết định chia tay thì tôi cũng vui vẻ tiếp nhận. Hứa Gia Mộc mỉm cười giơ ký hiệu thành công lên với Kiều An Hảo. Kiều An Hảo nhìn anh ta thở phào một hơi. Lục Cẩn Niên tay cầm báo cáo, tay nghe điện thoại, đầu dây bên kia giọng nói dịu dàng vang lên, Lục Cẩn Niên, nếu như hôm nay anh không vội thì hãy tới nhà hàng trên tầng thượng của khách sạn Hoa Viên tìm tôi mời anh ăn tôi. Lục Cẩn Niên khẽ đáp, được, tôi sẽ tới ngay. Đằng sau Trầm Minh Chiết khẽ nhắc nhở Lục Cẩn Niên, Lục tiên sinh, đêm nay ngài có hẹn ăn tối với. Lục Cẩn Niên lạnh lùng ngắt lời anh ta, không đi, từ chối cho tôi. Trầm Minh Chiết, hả? Một tiếng sắp suy sụp đến nơi rồi. Lục Cẩn Niên bước vào nhà hàng thì bắt gặp Kiều An Hảo đã đến ngồi đợi anh. Lục Cẩn Niên bước đến ngồi xuống đối diện cô, thấy anh ngồi xuống Kiều An Hảo liền nâng ly rượu lên khẽ nói, hôm nay tôi mời anh là để ăn mừng tôi lại độc thân kể từ bây giờ. Lục Cẩn Niên nhìn chằm chằm cô hỏi, ý của cô là gì? Kiều An Hảo lặp lại lần nữa, tôi đã giải trừ hôn ước với anh Gia Mộc. Lục Cẩn Niên sửng sốt nhìn Kiều An Hảo, rồi anh đau lòng an ủi cô, Kiều Kiều, cô đừng quá đau buồn. Kiều An Hảo mỉm cười nói, tôi không buồn, thật ra thì tôi và anh Gia Mộc đưa ra đề nghị giải trừ hôn ước. Anh ấy vì giúp tôi, cho nên mới hẹn hò với Lâm Thiên Thiên. Lục Cẩn Niên kinh ngạc, thế là thế nào? Kiều An Hảo nhìn ra bên ngoài cửa kính khẽ nói tóm lại là sau này tôi và anh Gia Mộc sẽ là bạn thân của nhau, anh không nên trách cứ anh ấy, đồng thời cảm ơn sự quan tâm của anh. Lục Cẩn Niên hoảng hốt nhìn cô, như thế có nghĩa là? Anh kích động đứng dậy nhìn thẳng vào mắt Kiều An Hảo, em đã không thích Gia Mộc nữa. Kiều An Hảo thấy anh kích động như vậy thì không hiểu chuyện gì ngơ ngác nhìn anh. Lục Cẩn Niên kích động thở hổn hển, cần gì phải thắc mắc nhiều như vậy, bây giờ việc quan trọng nhất là giữa cô ấy và Gia Mộc đã kết thúc, mình nên vui vẻ mới đúng. Anh nhìn Kiều An Hảo mỉm cười ngồi đối diện, tình yêu không thể yêu của mình cuối cùng đã trở thành có thể. Lục Cẩn Niên ngồi xuống khẽ hỏi cô có dự định gì cho tương lai không? Kiều An Hảo ngoan ngoãn trả lời anh, dự định ngắn hạn thì tiếp tục đóng phim, dài hạn thì tôi muốn gả cho một chàng trai thật tốt. Lục Cẩn Niên nghe vậy vội hỏi cô, như thế nào mới là tốt? Kiều An Hảo mỉm cười, rất tốt với tôi là được rồi. Sau khi dùng xong bữa tối, Kiều An Hảo nói với Lục Cẩn Niên, đột nhiên chuyển đi nên tôi vẫn chưa tìm được chỗ ở, anh đưa tôi về khách sạn đi. Lục Cẩn Niên ân cần dịu dàng nói, một cô gái sống một mình trong khách sạn thì rất không an toàn, nếu cô không chê thì có thể tới chỗ tôi. Kiều An Hảo mỉm đồng ý, chỉ cần anh không sợ tôi làm ảnh hưởng anh thì tôi không có ý kiến gì cả. Trong công ty, Lục Cẩn Niên nhìn chằm chằm điện thoại nhắn tin cho Kiều An Hảo, đã dậy chưa? Mấy giây sau Kiều An Hảo liền trả lời, dậy rồi. Lục Cẩn Niên lại nhắn hỏi cô, đang làm gì vậy? Lục Cẩn Niên khẽ mím môi mỉm cười đầy dịu dàng. Đột nhiên có một nhân viên nhìn Lục Cẩn Niên hỏi, tổng giám đốc, ngài cảm thấy thế nào? Thấy anh không trả lời, mọi người trong phòng họp đều liếc nhìn anh. Tổng giám đốc, Trầm Minh Chiết ngồi bên cạnh khẽ ho một tiếng nhắc nhở, Lục tiên sinh. Lục Cẩn Niên ngẩng mặt lên nhìn anh ta, ánh mắt tràn đầy hạnh phúc.
Mọi người trong phòng họp kinh ngạc oa một tiếng, tôi làm việc ở đây bao nhiêu năm rồi, nhưng chưa bao giờ thấy tổng giám đốc cười, tổng giám đốc đang nói chuyện với ai mà vui vẻ như vậy. Lục Cẩn Niên mỉm cười nói, một cô gái, cả phòng họp hưng phấn oa một tiếng nữa. Lục Cẩn Niên ngẩng mặt lên thả một quả bom nữa cho mọi người, tôi theo đuổi cô ấy. Mọi người há hốc miệng nhìn Lục Cẩn Niên. Oa, mọi người hưng phấn nói, tin giật gân nha, một người chưa bao giờ có một cô gái nào bên cạnh như Lục Cẩn Niên, thế mà bây giờ lại theo đuổi một cô gái. Đó là một cô gái như thế nào mà tổng giám đốc lại phải mất công theo đuổi như vậy? Lục Cẩn Niên mỉm cười vui vẻ. Các vị đã có ai từng theo đuổi bạn gái chưa? Một chàng trai giơ tay lên, tổng giám đốc, lúc tôi theo đuổi bạn gái của mình thì có thể nói là dốc hết tài sản. Mỗi tháng tốn mấy chục vạn, lúc tôi lên đại học, để làm quen với cô ấy nên đã phải mời cả lớp cô ấy uống trà sữa suốt một tháng trời. Mấy tháng sau tôi đều phải ăn mì ăn liền sống qua ngày. Một người khác lại hưng phấn nói, ngày nào tôi cũng tặng hoa, tặng liên tục. Đột nhiên có một ngày không tặng, thế là cô ấy chạy tới tìm tôi, ha ha. Lục Cẩn Niên quay sang nhắc nhở Trầm Minh Chiết, ghi lại hết. Trầm Minh Chiết sững người. Hả? Anh ta mặt tối tái nhợt, tại sao đang là một cuộc họp phương án hợp tác nghiêm túc, lại trở thành ôn lại kỷ niệm tán gái trước kia của mỗi người. Đêm khuya, Lục Cẩn Niên từ trên xe bước xuống, anh mở cửa bước vào trong nhà, thấy anh về Kiều An Hảo dịu dàng nói, anh về rồi à, hôm nay chúng ta tự làm cơm, cô bê một khay trứng và ít rau xanh ra. Ngày nào cũng ăn ở ngoài thì không tốt lắm đâu. Lục Cẩn Niên khẽ mỉm cười, mình thật sự không phải đang nằm mơ, cô ấy và Gia Mộc đã giải trừ hôn ước. Bây giờ cô ấy đang độc thân, thế lại còn sống ở trong nhà của mình. Trước kia bởi vì cô ấy và Gia Mộc yêu nhau, nên anh đành phải bỏ cuộc. Bây giờ cô ấy và Gia Mộc đã không còn liên quan gì với nhau nữa, cho nên cơ hội của mình tới rồi. Lục Cẩn Niên bước từng bước đến gần Kiều An Hảo. Dù có thế nào đi chăng nữa, thì mình cũng phải cố gắng tận dụng cơ hội này. Anh mở laptop của mình ra cho cô xem. Bộ phim mới nhất của công ty có cảnh nam nữ diễn viên chính tỏ tình với nhau. Phòng biên kịch đưa ra rất nhiều ý kiến. Là một cô gái thì cô cảm thấy thích phương án nào hơn? Kiều An Hảo tò mò nhìn laptop hỏi, tại sao địa điểm hẹn hò đều là khách sạn Bắc Kinh, xa hoa quá nhỉ? Cô chỉ tay vào một khách sạn nói, tôi cảm thấy cảnh này được, xuyên qua cửa sổ có thể nhìn thấy cố cung, khung cảnh đẹp như thế này mà quay lên phim thì sẽ rất rung động. Kiều An Hảo mỉm cười nhìn anh, dùng bữa tối có hoa và nến đi, hầu hết các cô gái đều thích như thế, có lẽ nên dùng hoa hồng xanh. Mặc dù tôi thích hoa cát cánh hơn, đồ ăn Pháp, rượu vang đỏ. Lục Cẩn Niên ghi nhớ hết những lời cô nói. Anh dịu dàng nhìn cô khẽ, một tiếng, anh ngồi bên cạnh dịu dàng nhìn Kiều An Hảo đang hăng say đọc kịch bản. Kiều An Hảo chống tay lên bàn thở dài, đây là một bộ phim về đề tài tình yêu và hôn nhân, theo anh thì liệu tôi có giống nữ nhân vật chính trong phim không? Đã từng ly hôn, bị mọi người chê bai nên không gả được cho ai cả. Lục Cẩn Niên nhìn cô nghiêm túc nói, nếu thật sự không gả được cho ai thì tôi sẽ lấy cô. Kiều An Hảo ngạc nhiên quay đầu nhìn anh. Kiều An Hảo tự dặn lòng mình là Lục Cẩn Niên nói đùa thôi. Cô nhìn laptop khẽ nói, đến lúc ấy nhất định sẽ có rất nhiều người hâm mộ tôi. Lục Cẩn Niên để tay lên ghế cô dịu dàng nói, Kiều, cô mặc bộ váy này, trông rất đẹp. Anh ghé sát vào tai cô nói. Kiều An Hảo quay mặt sang nhìn anh, nhưng không ngờ anh lại ở ngay đằng sau mình, môi hai người cách nhau một chút. Đúng lúc này chuông điện thoại của Kiều An Hảo vang lên, cô vội ấn nhận máy. Chị à? Lục Cẩn Niên hai má đỏ bừng xấu hổ vội ngồi ngay ngắn lại. Bên kia Kiều An Hạ lo lắng hỏi cô, Kiều, em đã chuyển khỏi nhà Gia Mộc rồi, sao tới tận bây giờ vẫn chưa về nhà? Kiều An Hảo cười gượng mấy tiếng, em đang muốn sống một mình. Bên kia Kiều An Hạ cũng tôn trọng quyết định của cô, khẽ thở dài, được rồi. Lúc này Lục Cẩn Niên đứng dậy nói, muộn rồi, cô đi ngủ rồi. Kiều An Hảo cười gượng mấy tiếng, chúc ngủ ngon. Lục Cẩn Niên trầm mặc nghĩ thầm, Lục Cẩn Niên, mày cần phải kiên nhẫn. Bây giờ không giống như trước kia nữa, bây giờ mình đang ở cùng cô ấy với thân phận Lục Cẩn Niên, 13 năm, hơn 5.000 ngày đêm. Rốt cuộc thì bây giờ mình cũng có thể yêu cô ấy, chờ đến khi mình thổ lộ tình cảm với cô ấy. Sau đó cô ấy chấp nhận mình thì sẽ không còn là đóng thay, không còn là giao dịch nữa, chỉ còn tình yêu thuần khiết, đường chính giữa mình và cô ấy. Lục Cẩn Niên rời đi. Kiều An Hảo hai má đỏ ửng khẽ chạm tay lên môi mình, vừa nãy anh ấy định hôn mình hay sao? Cô nhớ lại những lần thân mật lúc trước với anh, trước kia mình và anh ấy đều dùng lý do giao dịch để che giấu, cho nên mới xảy ra những chuyện như thế này, hay là anh ấy muốn mình làm bạn gái của anh ấy? Kiều An Hảo hai mắt sáng rực, nhưng mà anh ấy không thổ lộ tình cảm với mình, không nói muốn mình làm bạn gái của anh ấy. Kiều An Hảo chống tay lên má nghĩ, nhưng mà anh ấy đối xử với mình tốt như vậy, đã thế lại còn để cho mình sống trong nhà anh ấy, hay là anh ấy định thử phát triển tình cảm với mình xem thế nào? Nhưng mà anh ấy đã yêu một người suốt 13 năm, bây giờ lại có ý với mình, chẳng may ngày nào đó tình cảm giữa mình và anh ấy thất bại thì làm thế nào bây giờ? Kiều An Hảo vỗ đầu mình một cái, ôi, thật nhức đầu, nhưng mà mình có nằm mơ cũng muốn được làm bạn gái của Lục Cẩn Niên. Nếu như có thể cố gắng đạt đến trên tình bạn, dưới tình yêu, thì cũng rất tuyệt, biết đâu cố gắng phát triển tình cảm thì từ nửa bạn trai lại thành bạn trai thật ấy chứ.
Kiều An Hảo ôm mặt tưởng tượng ra viễn tưởng tương lai cười ngây ngô. Trong điện thoại, Kiều An Hạ tức giận hét lên, "Kiều Kiều, rốt cuộc thì em có nghe chị nói gì không đấy?" Kiều An Hảo giật nảy mình. "Á, có, chị nói tiếp đi." Kiều An Hạ thở dài kể, "Em có biết bây giờ tập đoàn Hứa Thị đang gặp rắc rối không? Công trình mà quãng thời gian trước Hứa bá mẫu bỏ ra mấy trăm triệu, đã không hiểu vì sao lại đổ sông đổ bể, chỉ từ sáng đến trưa nay thôi, mà giá cổ phiếu đã giảm 30%, vì thế bị thất thoát rất lớn, hơn nữa cổ phiếu của công ty bọn họ đang bị ai đó liên tục thu mua." Kiều An Hảo sửng sốt lo lắng hỏi, "Tại sao lại thế?" Kiều An Hạ nhíu mày nói, "Nhất định là có người đã ra tay với tập đoàn Hứa Thị, nhưng mà vẫn không biết kẻ đó là ai cả." Hôm sau, Kiều An Hảo lo lắng gọi điện hỏi thăm Hứa Gia Mộc, "Anh Gia Mộc, dạo này anh có khỏe không? Em nghe nói tập đoàn Hứa Thị đang gặp rắc rối." Hứa Gia Mộc cười gượng nói nhỏ, cũng không được tốt lắm." Đằng sau một cổ đông lớn tiếng kêu lên, "Giá cổ phiếu lại giảm rồi." Hứa Gia Mộc gấp gáp nói với cô một câu, "Anh còn chút việc phải làm, cho nên không thể nói chuyện tiếp với em được." Rồi anh ta liền cúp máy, nhìn điện thoại trong tay. Kiều An Hảo bất an thấp thỏm trong lòng. Xem ra đúng là tình huống không được tốt lắm, anh ấy nói không được tốt lắm. Chẳng lẽ tập đoàn Hứa Thị sắp bị thu mua? Ở một bên khác, Lục Cẩn Niên nhàn nhã cầm cốc cà phê lên nhìn bảng báo cáo lạnh nhạt hỏi, "Còn thiếu bao nhiêu?" Trầm Minh Chiết nhìn màn hình máy tính liên tục nhảy số đáp, "Còn thiếu 3% nữa là đạt 50%. Lục Cẩn Niên nhấp một ngụm cà phê, "Cứ tiếp tục đi." Trầm Minh Chiết khó xử nói, "Lục tiên sinh, có một chuyện tôi không biết có nên nhắc nhở ngài hay không. Mặc dù Kiều tiểu thư đã giải trừ hôn ước với Hứa tiên sinh, nhưng mà cô ấy rất có cảm tình với Hứa gia. Nếu như cô ấy biết ngài đang đối phó Hứa gia, thì liệu cô ấy có đứng về phía Hứa gia hay không?" Lục Cẩn Niên tối sầm mặt lại giận dữ hét lên, "Hàn Như Sơ đối xử với Kiều An Hảo như thế nào? Trong mắt bà ta thì Kiều Kiều chỉ là một cô gái mà con trai bà ta đã vứt bỏ mà thôi. Nếu không phải bà ta thì Kiều Kiều đâu có hiểu lầm tôi. Nếu như Hàn Như Sơ vẫn là mẹ chồng tương lai của Kiều Kiều, thì có lẽ tôi sẽ bỏ qua cho bà ta, nhưng bây giờ bọn họ không còn quan hệ gì nữa." Rồi anh liền tức giận quay lưng lại. Trầm Minh Chiết vội cúi người xuống đáp, "Vâng, Lục tiên sinh." Lục Cẩn Niên quay đầu lại nói tiếp, "Hàn Như Sơ là Hàn Như Sơ, Hứa Gia Mộc là Hứa Gia Mộc, tôi chỉ muốn trừng phạt bà ta một chút mà thôi, sẽ không làm Gia Mộc tổn thương." Trầm Minh Chiết vội đáp, "Vâng, tôi hiểu rồi." Đột nhiên Lục Cẩn Niên thay đổi chủ đề, nhìn Trầm Minh Chiết hỏi, "Theo anh thì phương án thổ lộ tình cảm lần này của tôi, tỷ lệ thành công là bao nhiêu?" Trầm Minh Chiết nghe vậy thì vội nịnh hót, "Tôi cảm thấy nhất định là Kiều tiểu thư sẽ đồng ý, chọn ngày thứ tư đúng đêm thất tịch. Quá lãng mạn, thật sự là không có vấn đề gì. Nếu tôi là con gái thì tôi cũng sẽ cảm động." Lục Cẩn Niên lo lắng sờ đầu, "Tôi cảm thấy bản thân mình đã quá khẩn trương, nên tâm trạng không được ổn định. Chỉ còn 2 ngày nữa là đến ngày mình thổ lộ tình cảm với cô ấy. Mình cảm thấy hơi khẩn trương, nhưng cũng có chút chờ mong." Mấy hôm sau, đêm khuya, tại một nhà hàng trong khách sạn sang trọng, Lục Cẩn Niên căng thẳng dặn dò Trầm Minh Chiết, "Kiểm tra xem có cần thêm gì nữa không, có sai sót gì không." Trầm Minh Chiết tay cầm một bông hoa hưng phấn nói, "Lục tiên sinh, hay là để tôi bói thử xem ngài thổ lộ tình cảm có thành công hay không." Nói xong anh ta liền ngắt từng cách hoa xuống. "Thành công, không thành công, thành công, không thành công, thành công." Tay Trầm Minh Chiết bỗng cứng đờ, nhìn một cánh hoa còn lại trên bông hoa, mặt Lục Cẩn Niên tối sầm lại. "Biến đi." Anh tự nhủ trong lòng, nhất định là sẽ thành công. Anh rút điện thoại ra gọi cho Kiều An Hảo, "Kiều Kiều, 8 giờ tối thứ tư này chúng ta cùng đi ăn tối nhé." Kiều An Hảo đầu dây bên kia dịu dàng đáp, "Được." Lục Cẩn Niên mím chặt môi, nhất định thành công. Kiều An Hảo tay cầm điện thoại, "Thứ tư." Cô nhìn tấm lịch treo trên tường ngạc nhiên há hốc miệng, mùng 7 tháng 7 lễ tình nhân thất tịch. Kiều An Hảo nhìn chằm chằm điện thoại đen ngòm trong tay nghĩ thầm, tại sao anh ấy lại mời mình ăn tối vào đêm thất tịch? Anh ấy muốn trải qua đêm thất tịch với mình. Như thế có nghĩa là cô hưng phấn hò reo trong lòng, mình sắp thăng cấp thành bạn gái. Kiều An Hảo vui vẻ cầm túi xách phi nhanh ra ngoài. Đầu tiên là đi chăm sóc da mặt, sau đó đi làm đầu làm tóc, cuối cùng là trang điểm thật đẹp. Kiều An Hảo ăn mặc trang điểm xinh đẹp chuẩn bị cho cuộc hẹn với Lục Cẩn Niên. Mình đã chuẩn bị xong cho cuộc hẹn đêm nay, chọn một món quà tình nhân cho anh ấy nữa. Kiều An Hảo bước vào một cửa tiệm tỉ mỉ chọn quà cho Lục Cẩn Niên. Đột nhiên cô nghe thấy hai nhân viên cửa hàng xì xào bàn tán. "Cô biết không, chỉ chưa đầy một tuần mà tập đoàn Hứa Thị đã thay đổi chủ nhân." Cô nhân viên bên cạnh cũng nhỏ giọng nói, "Thật không ngờ." Trên bản tin nói, người thu mua tập đoàn Hứa Thị chính là Lục Cẩn Niên, CEO của truyền thông Hoàn Ảnh. Anh ta vừa nhậm chức liền trực tiếp triệu hồi chủ tịch hội đồng quản trị cũ Hứa Vạn Lý và phó chủ tịch Hàn Như Sơ. Anh ấy thật khí phách, quả nhiên là nam thần của mình. Kiều An Hảo cả người cứng đờ không dám tin nhìn hai nhân viên kia. Lục Cẩn Niên thu mua tập đoàn Hứa Thị? Không có khả năng. Lúc này trên TV xuất hiện bản tin, tập đoàn Hứa Thị vừa mới triệu tập các đại cổ đông lớn nhất là Lục Cẩn Niên, ảnh đế 6 năm liên tục, hiện đang là CEO của Hoàn Ảnh truyền thông. Anh ta đã mua 53% cổ phần của Hứa Thị và trở thành cổ đông lớn nhất của tập đoàn Hứa Thị. Kiều An Hảo hốt hoảng chạy nhanh ra ngoài. Tại sao Lục Cẩn Niên lại muốn thu mua tập đoàn Hứa Thị?
Anh ấy bắt đầu chuẩn bị kế hoạch này từ bao giờ? Tại sao suốt một quãng thời gian dài như thế mà mình không phát hiện ra điều gì? Hứa Gia Mộc là em trai của anh, tình cảm của cả hai đều rất tốt, thế thì tại sao anh ta lại làm như vậy? Kiều An Hảo mở cửa phòng làm việc của Hứa Gia Mộc ra thở hổn hển. Trong phòng Hứa Gia Mộc giận dữ chất vấn Lục Cẩn Niên. Lục Cẩn Niên, bao nhiêu năm nay tôi vẫn coi anh là anh trai của mình. Còn anh thì sao? Chính anh đã giở trò nên mẹ của tôi mới thua lỗ mấy trăm triệu phải không? Bây giờ mẹ của tôi vì tức giận quá mà phải vào viện, thật không ngờ. Anh dòm ngó gia sản nhà tôi từ bao giờ, anh giấu kín quá đấy. Lục Cẩn Niên bình tĩnh nói, Gia Mộc, bây giờ em đang mất lý trí. Bây giờ là thời gian làm việc, anh không muốn nói chuyện này với em. Hứa Gia Mộc tức giận hét lên, Lục Cẩn Niên, anh đừng quên mẹ của anh chính là kẻ hủy hoại gia đình người khác, chứ không phải là mẹ tôi. Lục Cẩn Niên ánh mắt sắc lạnh nhìn anh ta quát lên, em nói đủ chưa? Hứa Gia Mộc bây giờ giận dữ đánh mất hết lý trí, anh đừng có tự cao tự đại trước mặt tôi. Nếu mẹ tôi có vấn đề gì, thì tôi nhất định sẽ không để yên cho anh. Nói xong anh ta liền giận dữ chạy ra ngoài. Kiều An Hảo lo lắng gọi khẽ, anh Gia Mộc. Kiều An Hảo vội đuổi theo Hứa Gia Mộc. Anh Gia Mộc, anh đừng tức giận quá. Đột nhiên Lục Cẩn Niên gọi cô lại. Kiều An Hảo quay đầu lại nhìn anh. Lục Cẩn Niên, cô nhìn anh hỏi, thật sự tất cả những chuyện đó đều là anh làm? Lục Cẩn Niên nhìn cô nhàn nhạt trả lời, đúng. Kiều An Hảo nhìn anh tiếp tục hỏi, mục đích của anh là để cướp lấy tập đoàn Hứa thị? Lục Cẩn Niên tiếp tục nói, đúng. Kiều An Hảo không dám tin nhìn anh, cô cúi mặt xuống lòng đau thắt lại, tại sao? Tại sao anh lại làm như vậy? Lục Cẩn Niên nhìn cô nói, tôi làm thế bởi vì chúng ta. Kiều An Hảo không muốn nghe anh giải thích kích động hét lên, tại sao anh lại làm như vậy? Anh Gia Mộc rất tốt với mọi người. Nếu không nhờ có anh ấy thì chúng ta đã không quen biết nhau. Mấy năm nay anh ấy vẫn luôn luôn bảo vệ tôi. Anh ấy và anh là anh em cùng chung một dòng máu. Tại sao anh có thể làm như vậy với anh ấy? Dù Hứa gia đã làm gì với anh, nếu đổi lại là Gia Mộc, thì anh ấy tuyệt đối sẽ không trả thù anh. Lục Cẩn Niên cả người cứng đờ, ánh mắt không dám tin nhìn cô. Anh mím chặt môi nói, đúng thế, cuối cùng thì mình cũng vẫn không phải là Hứa Gia Mộc. Lục Cẩn Niên đau lòng nhìn cô hét lên, tôi vĩnh viễn sẽ không là anh Gia Mộc của cô. Cho dù cô và hắn có ly hôn, thì trong mắt của cô lúc nào Hứa Gia Mộc cũng là tốt nhất. Anh giận dữ đẩy cô ra khỏi văn phòng. Nếu cô đã quan tâm hắn như vậy, thì bây giờ cô hãy đuổi theo hắn đi. Rồi anh đóng sầm cửa lại. Kiều An Hảo hốt hoảng gọi anh, Lục Cẩn Niên. Lục Cẩn Niên mệt mỏi chống tay xuống bàn. Trầm Minh Chiết lo lắng nhìn anh, Lục tiên sinh, trước đó tôi đã nhắc nhở ngài rồi, lúc đó ngài nói sẽ không sao cả, bây giờ làm thế nào bây giờ? Lục Cẩn Niên mặt tối sầm hét lên, Gia Mộc là em trai tôi đâu thể không quan tâm Gia Mộc, nhưng cô ấy, tại sao lại so sánh tôi với Gia Mộc? Xảy ra chuyện thì người đầu tiên mà cô ấy quan tâm là Hứa Gia Mộc. Anh bóp chặt ngực mình, tôi không chịu đựng nổi. Cho dù đã chia tay, nhưng Hứa Gia Mộc vẫn chiếm vị trí quan trọng trong trái tim của cô ấy. Kiều An Hảo thẫn thờ một mình đi thăm Hàn Như Sơ. Cô bước vào phòng nhìn Hàn Như Sơ ngồi trên giường khẽ gọi, Hứa bá mẫu. Lúc này quản gia bê nước lên mỉm cười nhìn cô chào hỏi, Tiểu Kiều tiểu thư đến rồi à? Kiều An Hảo rũ mắt xuống nhìn Hứa Gia Mộc khẽ nói, anh Gia Mộc. Hàn Như Sơ mỉm cười vẫy tay với Kiều An Hảo, lại đây ngồi xuống đi. Kiều An Hảo nhìn bà ta khẽ hỏi, bá mẫu đã khỏe hơn chút nào chưa ạ? Hàn Như Sơ mỉm cười trả lời cô, không sao cả, lúc ấy kích động quá nên ngất đi một chút thôi. Quản gia giận dữ nói, không sao là thế nào, lửa giận công tâm, may mà thái thái mệnh lớn, nếu không cấp cứu kịp thời thì e rằng. Hàn Như Sơ nhẹ nhàng ngắt lời bà ta, tôi lớn tuổi rồi, thân thể không còn khỏe mạnh như hồi trẻ nữa, nên mới bị như thế. Quản gia tức giận không cam lòng lớn tiếng nói, đến lúc này rồi mà thái thái còn muốn bao che cho đứa con hoang đó. Rõ ràng hắn ta muốn chọc giận thái thái, thèm thuồng tài sản của tiểu thiếu gia. Rõ ràng là đồ vô ơn vô nghĩa, tiểu thiếu gia nhà ta không thèm cứu mạng đứa con hoang đó. Kiều An Hảo ngạc nhiên hỏi, cứu mạng gì? Quản gia giận dữ giải thích cho cô, Tiểu Kiều tiểu thư, cô không biết đâu, từ lúc 3 tuổi thì đứa con hoang đó đã bị bệnh máu trắng. Tiểu thiếu gia nhà tôi đã cho hắn tùy sống, nếu không hắn đã chết từ lâu rồi. Kiều An Hảo sững người, Lục Cẩn Niên từng bị bệnh máu trắng, anh Gia Mộc đã cứu anh ấy. Quản gia tiếp tục nói, lúc ấy đã thống nhất rằng hắn sẽ không thể nhận tổ quy tông, không thể bước vào Hứa gia. Hắn không có quyền thừa kế tài sản của Hứa gia, thế mà bây giờ đứa con hoang đó lại tự ra tay cướp lấy. Kiều An Hảo rũ mắt xuống, lòng đau thắt lại. Thảo nào suốt bao nhiêu năm nay Lục Cẩn Niên đều chưa bao giờ trở lại Hứa gia, trước kia mình cảm thấy rất khó hiểu. Rõ ràng Hứa gia rất giàu có, thế nhưng tại sao Lục Cẩn Niên lại trông có vẻ nghèo khó như vậy? Mình không biết hồi nhỏ anh ấy đã phải hứng chịu nhiều khổ cực như vậy. Quản gia càng mắng càng khó nghe. Đúng là đồ ti tiện sẽ sinh ra đồ ti tiện. Hứa Gia Mộc không nghe được nữa giận dữ lên tiếng, đủ rồi. Mở miệng là ti tiện với con hoang, dù sao thì anh ta cũng là anh trai của tôi. Mẹ của anh ta có lỗi chứ không phải anh ta. Thấy Hứa Gia Mộc bênh vực Lục Cẩn Niên như vậy, thì Hàn Như Sơ nhíu mày nói, Gia Mộc, con quá thiện lương, mấy năm trước mẹ đã nói với con rồi. Nó vẫn tỏ ra thân thiết với con chỉ chờ ngày này mà thôi.
bây giờ thì xong rồi. Con chẳng còn gì, Hứa Gia Mộc giận dữ hét lên. Rốt cuộc thì các người đã nói xong chưa? Nói xong anh liền quay người bỏ ra ngoài. Kiều An Hảo vội gọi anh ta lại, anh Gia Mộc. Hứa Gia Mộc tâm trạng lúc này rất rối loạn nói, bây giờ anh cảm thấy rất mệt mỏi. Kiều Kiều, em ngồi nói chuyện với mẹ anh đi. Vừa nãy anh nặng lời một chút, hôm nay anh không thể nào bình tĩnh được. Kiều An Hảo đau lòng nhìn anh ta, anh Gia Mộc, em sẽ ở lại với anh. Hứa Gia Mộc đứng dựa vào lan can ngoài ban công tâm sự với cô. Có lẽ tình cảm anh em với Lục Cẩn Niên bao nhiêu năm nay sẽ kết thúc tại đây, dù hắn đối với anh như vậy, nhưng khi nghe người khác nói xấu hắn thì anh vẫn cảm thấy khó chịu, nhiều năm như vậy, anh vẫn không thể từ bỏ người anh trai cùng cha khác mẹ này. Hứa Gia Mộc tựa vào lan can nói với Kiều An Hảo, em biết không, khi còn bé có một lần anh và hắn ta đốt pháo hoa trong vườn, ngay dưới gốc cây kia. Lúc ấy anh nghịch ngợm. Hứa Gia Mộc nhớ lại khi ấy Lục Cẩn Niên đã chặn pháo hoa cho mình, hô lên, cẩn thận. Hứa Gia Mộc tiếp tục kể, nếu như không nhờ có hắn ta thì có lẽ anh đã bị mù rồi. Cho dù đã qua rất nhiều năm nhưng anh vẫn nhớ rất kỹ, lúc ấy anh chính là tiểu hoàng đế trong nhà. Anh vừa khóc thì ngay lập tức mọi người liền vây quanh anh, khi anh được dỗ dành và đưa về phòng, thì hắn ta vẫn cô đơn một mình đứng dưới gốc cây đó, vẻ mặt vẫn lạnh nhạt như trước. Nhưng bởi vì đau đớn nên bàn tay nắm pháo hoa liên tục run rẩy, đến tận bây giờ anh vẫn không thể quên được khung cảnh ấy. Hứa Gia Mộc vừa ôm mặt khóc vừa kể, rồi anh bỗng nhiên tức giận hồ. Khi biết đầu tư của mẹ và chứng khoán của tập đoàn Hứa Thị đều do hắn ta giở trò, thì anh thật sự rất tức giận. Anh đi tìm hắn ta chỉ muốn hỏi xem tại sao hắn ta lại làm như vậy, nếu như hắn ta thật sự muốn đối phó Hứa gia, thì hoàn toàn có thể chảm thảo trừ căn, tại sao vẫn để anh ở lại tập đoàn Hứa Thị? Kiều An Hảo nghe Hứa Gia Mộc nói vậy thì kinh ngạc, anh ấy để anh ở lại Hứa Thị, mà Lục Cẩn Niên lúc này đang nhắn tin cho Kiều An Hảo, xin lỗi Kiều Kiều, trong bữa tối ngày hôm nay chúng ta sẽ nói chuyện rõ ràng với nhau, tôi sẽ chờ cô ở Lệ Cảnh Hiên. Anh thở dài thầm nghĩ, hôm nay thất sách duy nhất là mình nổi giận với cô ấy. Lục Cẩn Niên nói với quản lý, chiều nay tôi kích động quá, thiếu một chút nhẫn nại, nhưng mà đêm nay tôi sẽ giải thích rõ ràng với cô ấy, tôi đã chuẩn bị văn bản luật rồi. Tôi sẽ chuyển toàn bộ tài sản của Hứa gia cho Gia Mộc, tôi sẽ không lấy dù chỉ là một đồng. Tôi chỉ muốn khiển trách một chút Hàn Như Sơ mà thôi. Kiều An Hảo ra khỏi phòng Hứa Gia Mộc. Vừa đi cô vừa nghĩ, tại sao Lục Cẩn Niên vẫn giữ Gia Mộc ở lại Hứa Thị, chẳng lẽ chuyện này có ẩn tình gì khác? Chiều nay lúc mình nổi giận với anh ấy, thì hình như anh ấy định nói gì đó với mình nên nghe anh ấy giải thích mới đúng. Đột nhiên một tin nhắn xuất hiện, chiều nay tôi quá kích động, xin lỗi anh. Nói đêm nay hẹn tôi ăn tối, đến lúc đó chúng ta sẽ nói chuyện rõ ràng với nhau. Cô vừa nhìn tin nhắn thì bảo mẫu Hứa ra cầm nước đâm vào cô, làm Kiều An Hảo ngã xuống cầu thang. Khi ngã xuống cô thầm nghĩ, chuyện xảy ra hoàn toàn bất ngờ. Trước khi ý thức của mình biến mất, thì trong lòng mình chỉ có một ý nghĩ duy nhất, mình vẫn chưa gửi tin nhắn này cho Lục Cẩn Niên. Mình rất sợ hãi bởi vì có lẽ đây chính là lần cuối cùng mình nói chuyện với anh ấy. Kiều An Hảo ngã từ trên cầu thang xuống, đầu đập xuống đất khiến đầu cô bị chảy máu. Bảo mẫu Hứa ra hô lên, Tiểu Kiều tiểu thư, nguy rồi, Tiểu Kiều tiểu thư ngã từ cầu thang xuống, mau gọi xe cứu thương. Tin nhắn Lục Cẩn Niên nhắn cho cô hiện lên, xin lỗi Kiều Kiều, trong bữa tối ngày hôm nay chúng ta sẽ nói chuyện rõ ràng với nhau, tôi sẽ chờ cô ở Lệ Cảnh Hiên. Hàn Như Sơ nhặt chiếc điện thoại dính máu của Kiều An Hảo lên, đọc được tin nhắn thì sắc mặt lạnh lùng. Cùng lúc đó, tại Lệ Cảnh Hiên đã được trang trí vô cùng đẹp, xếp đầy hoa. Lục Cẩn Niên ăn mặc chỉn chu ngồi nhìn đồng hồ. Trợ lý của anh thấy vậy thì nói, Lục tiên sinh, khung cảnh tỏ tình mà ngài an bài này thật lãng mạn biết bao, biết ngài bao lâu nay rồi nhưng bây giờ tôi mới biết ngài cũng lãng mạn như vậy. Lục Cẩn Niên mỉm cười đáp, tôi chỉ lãng mạn với một mình Kiều Kiều thôi. Quản lý của anh nghe vậy thì tò mò hỏi, lát nữa Kiều tiểu thư tới thì ngài định làm gì? Lục Cẩn Niên bắt đầu tưởng tượng ra khung cảnh ấy và miêu tả. Đầu tiên tôi sẽ giải thích tất cả mọi chuyện với cô ấy, còn phải an ủi cô ấy một chút nữa. Dù sao thì cô ấy cũng không ngờ rằng một trưởng bối mà cô ấy tôn kính suốt bao năm nay lại làm chuyện như thế, đã thế lại còn coi rẻ cô ấy như vậy. Sau đó tôi sẽ gọi người mang thức ăn lên, tôi sẽ cụng ly cùng với cô ấy, chúc cô ấy luôn vui vẻ. Sau đó từng chiếc đèn màu sẽ sáng lên và tôi sẽ nói ra tình cảm của mình dành cho cô ấy. Kiều Kiều, anh yêu em, anh đã âm thầm thích em suốt 13 năm nay, nếu như cô ấy tiếp nhận thì tôi sẽ yêu cô ấy vô cùng. Nếu như cô ấy không tiếp nhận thì tôi vẫn sẽ yêu cô ấy vô cùng mãi cho đến khi nào cô ấy cảm động và tiếp nhận tình yêu của tôi. Quản lý của Lục Cẩn Niên nghe vậy thì vui vẻ nghĩ, chỉ nghĩ qua thôi mà mình đã cảm thấy vô cùng cảm động rồi. Thế là quản lý của Lục Cẩn Niên liền trêu chọc anh, nếu Kiều tiểu thư đáp ứng thì sau đó Lục tiên sinh cần phải chọn một ngày thật đẹp để cầu hôn, sau đó kết hôn, sau đó là chờ có những đứa con xinh đẹp ra đời. Lục Cẩn Niên mỉm cười bảo, bây giờ còn rất sớm để nghĩ tới những chuyện đó, còn rất sớm, còn 5 phút nữa là Kiều Kiều tới. Hứa Gia Mộc đưa Kiều An Hảo đến phòng mổ, bác sĩ hô lên, mau đưa vào phòng mổ. Hứa Gia Mộc đứng ở ngoài phòng mổ thầm nghĩ, Kiều Kiều, hy vọng em bình an. Tại Hứa gia, bảo mẫu vào phòng của Hứa phu nhân. Hứa phu nhân hỏi bà ta, cô thế nào rồi? Bảo mẫu đáp, vừa nãy đụng vào Tiểu Kiều tiểu thư hơi mạnh một chút nên bị trật chân. Hứa phu nhân nói,
Tôi bảo cô đóng giả thế mà lại thật sự làm bị thương chính mình. Bảo mẫu vội gọi, Thái Thái. Hàn Như Sơ xoay người bảo bảo mẫu, lau sạch vết máu trên sàn đi, nhìn ngứa mắt quá. Bảo mẫu vội đáp, vâng. Hàn Như Sơ đọc tin nhắn trên máy điện thoại của Kiều An Hảo thì hừ lạnh nghĩ, để cô ta đóng giả làm vợ chồng với Lục Cẩn Niên. Nhưng không ngờ cả hai lại thật sự đến với nhau, lễ tình nhân thất tịch. Cô thích con trai tôi cơ mà, thế mà bây giờ lại thay đổi nhanh như vậy. Dù con trai tôi không muốn cô thì tôi cũng không để cho cô đến với đứa con hoang đó. Quản lý của Lục Cẩn Niên đi đến nói, Lục tiên sinh. Lục Cẩn Niên đáp, không sao, có lẽ là kẹt xe, cô ấy sẽ tới, nhất định sẽ tới. Quản lý của Lục Cẩn Niên lo lắng bảo, hay là ngài gọi điện hỏi Kiều tiểu thư, có lẽ có chuyện gì đó nên cô ấy mới tới trễ. Lục Cẩn Niên gọi DIN cho Kiều An Hảo nhưng máy báo, xin lỗi, số điện thoại thì khách vừa gọi hiện không liên lạc được. Quản lý Lục Cẩn Niên nói, tại sao Kiều tiểu thư lại không nghe máy? Lục Cẩn Niên đáp, có thể không nghe thấy, không sao, tôi sẽ gọi lại lần nữa. Điện thoại của Kiều An Hảo kêu lên, Hàn Như Sơ nghe thấy nhưng không bắt máy mà hừ lạnh. Cửa Lệ Cảnh Hiên mở ra, Lục Cẩn Niên tưởng Kiều An Hảo đến thì kêu, Kiều. Quản lý cũng nói, Kiều tiểu thư đến rồi à? Ai ngờ là nhân viên vào hỏi, Lục tiên sinh, đã 9 giờ rồi, xin hỏi đã có thể bắt đầu làm những món ăn mà ngài chọn chưa ạ? Quản lý của Lục Cẩn Niên đẩy nhân viên ra, thầm nghĩ, mình cảm thấy đêm nay sẽ rất tồi tệ. Lục Cẩn Niên thầm nghĩ, đợi suốt 13 năm cuối cùng cũng đợi đến ngày này. Chẳng lẽ chỉ để đạt được kết cục như thế này, mình không cam tâm. Kiều, chiều nay anh sai rồi, anh không nên nổi giận với em, anh xin lỗi Kiều. Anh sẽ đợi em, đợi đến bao giờ em tới mới thôi. Nếu như em không đến thì anh sẽ vẫn chờ. Hàn Như Sơ đọc tin nhắn xong thì trầm mặc rồi bà gửi tin nhắn cho anh. Anh không cần phải chờ tôi sẽ không tới gặp anh. Lục Cẩn Niên đọc xong thì không tin được, lại tiếp tục gửi. Em tức giận vì chuyện anh thu mua tập đoàn Hứa Thị phải không? Kiều, em hãy đến đây đi, chúng ta nói chuyện với nhau có được không? Anh vẫn còn ở Lệ Cảnh Hiên. Kiều, anh cầu xin em hãy tới đây đi có được không? Hàn Như Sơ xem xong thì bật cười. Lục Cẩn Niên đau lòng nghĩ, Kiều, anh yêu em 13 năm rồi. Thế rồi một tin nhắn mới hiện lên làm anh chết lặng. Quản lý của Lục Cẩn Niên nhìn anh thầm nghĩ, cả đêm hôm ấy tôi thấy Lục Cẩn Niên ngồi một mình trong mưa lẳng lặng cho tới sáng sớm giống như một bức tượng. Trong tin nhắn ghi, anh xứng sao? 4 ngày sau, y tá chạy ra nói, tỉnh lại rồi. Cuối cùng thì bệnh nhân phòng 101 cũng tỉnh lại rồi. Hứa Gia Mộc lập tức chạy vào nói, Kiều, em mới tỉnh lại cho nên đừng cử động mạnh. Kiều An Hảo lắc đầu, không được, em có hẹn đi ăn tối. Kiều An Hạ hỏi cô, em có hẹn ăn tối hôm nào? Em hôn mê 4 ngày liền rồi. Kiều An Hảo kinh ngạc, 4 ngày? Cô lập tức bảo, điện thoại của em, mau đưa điện thoại của em cho em. Hứa Gia Mộc bảo cô, từ lúc em ngã cầu thang tới giờ thì không thấy điện thoại đâu cả, có thể nó vẫn còn ở nhà anh sẽ tìm giúp em, nhưng bây giờ em không nên nói chuyện, mau nằm xuống nghỉ ngơi đi. Kiều An Hảo vẫn cố chấp, không được, hãy cho em mượn điện thoại của anh. Kiều An Hạ tức giận hỏi, Kiều, em không nghe lời phải không? Kiều An Hảo bảo, hai người không cho em mượn thì em sẽ tự đi gọi điện thoại công cộng. Hứa Gia Mộc đành phải đưa điện thoại cho cô. Được rồi, chịu thua với em rồi, cầm lấy đi. Cô gọi điện cho Lục Cẩn Niên thì tổng đài nói, xin lỗi, số máy quý khách vừa gọi hiện không nằm trong vùng phủ sóng. Kiều An Hảo nghe vậy thì kinh ngạc, không nằm trong vùng phủ sóng, anh ấy đi đâu rồi, hay là hết pin? Đúng lúc này, Triệu Manh đi vào nói, Kiều, cuối cùng thì cậu cũng tỉnh lại. Cậu có biết không, trong mấy ngày cậu hôn mê thì làng giải trí đang loạn hết cả lên rồi. Triệu Manh, cô gái tên là Vương Dĩnh cùng quay Khuynh Thành thì Quang với cậu bị bắt vì hút thuốc phiện, nhưng không biết là ai tiết lộ một bức ảnh cậu ở cùng với cô ta, làm cho tất cả mọi người tưởng rằng cậu cũng hút thuốc phiện. Kiều An Hảo giật mình, cái gì? Triệu Manh nói tiếp, bộ phim này đang là tâm điểm trên mạng, cho nên mọi người sẽ không tìm hiểu chân tướng, chỉ biết hô hào theo phong trào. Do đó làm cho cậu trở thành chủ đề chính của nhiều bài viết bị chửi thành, nhưng mà sau đó chiều hướng dư luận đã được thay đổi. Lục Cẩn Niên đã cứu cậu. Hứa Gia Mộc kinh ngạc, Lục Cẩn Niên, anh tôi vừa lại làm gì? Triệu Manh liền hỏi, hai người không tìm hiểu chút thông tin nào về làng giải trí à? Lúc scandal của cậu bị bàn tán náo nhiệt nhất thì đột nhiên có người tung scandal của Lục Cẩn Niên, người đó nói anh ta là con tư sinh của tập đoàn Hứa Thị mà anh ta mới thu mua. Vốn dĩ quốc gia sẽ trừng phạt rất nặng những ngôi sao dính phải những tin tức xấu như hút thuốc phiện, nhưng mấy năm nay Lục Cẩn Niên rất gây chú ý. Đã thế lại vừa mới thu mua tập đoàn Hứa Thị, cho nên tin tức này vừa được tiết lộ thì lập tức thu hút hết tất cả sự chú ý của mọi người khỏi scandal của cậu, và trở thành đầu đề của tất cả các bài báo cuộc thảo luận. Nói thẳng ra thì quen biết các cậu bao nhiêu năm rồi, nhưng tôi vẫn tưởng rằng Lục Cẩn Niên là một cô nhi, không ngờ anh ta lại là anh em cùng cha khác mẹ với cậu. Kiều An Hảo lẩm bẩm, ngay cả mình cũng không biết, còn Kiều An Hạ thì vô cùng kinh ngạc. Lục Cẩn Niên, trước kia mẹ anh ta là diễn viên phim cấp 3, còn là gái gọi, trời ạ. Triệu Manh khoanh tay tức giận nói, không biết ai phát tán những tin tức này, thế mà người hâm mộ của anh ta đang bàn tán sôi sùng sục lên. Đã 48 giờ rồi nhưng không hề có dấu hiệu suy giảm. Đúng lúc này Hứa Gia Mộc lên tiếng,
Những chuyện này ngoại trừ anh ta ra thì không có ai biết cả. Kiều An Hảo thầm nghĩ, mình biết anh ấy là con tư sinh của Hứa gia, nhưng lại chưa bao giờ biết mẹ của anh ấy là ai, cũng không hề biết anh ấy lại có lai lịch không muốn người khác biết đến như vậy. Triệu Manh tiếp tục kể cho Kiều An Hảo. Cũng may Lục Cẩn Niên tính cách lạnh nhạt, bình thường rất ít giao tiếp với mọi người, cho nên cũng không có điểm xấu gì. Vì thế hầu như trên mạng đều là những lời chê trách của mẹ anh ta. Kiều An Hảo nghe vậy đau lòng nghĩ, có biết bao nhiêu người dùng ngôn ngữ thô tục công kích mẹ của anh ấy, không biết bây giờ anh ấy đang thống khổ như thế nào. Thế là cô hỏi Triệu Manh, Lục Cẩn Niên thì sao? Bây giờ anh ấy đang ở đâu? Triệu Manh giật mình. Ủa, mình còn đang định hỏi cậu xem anh ta ở đâu mà. Hứa Gia Mộc và Kiều An Hạ nghe vậy thì khó hiểu, thế là sao? Triệu Manh đáp, 4 ngày trước anh ta mất tích không để lại lời nhắn, không gọi được điện thoại, cứ thế biến mất, không có ai biết anh ta đi đâu. Tại một quán bar ở Mỹ, Lục Cẩn Niên đi ra thì đụng phải một người đàn ông. Người đó nói, cẩn thận nhé, anh Lục. Ông ấy nhận ra Lục Cẩn Niên, thấy Lục Cẩn Niên sắp ngã thì lập tức đỡ anh. Cô gái đi cùng anh ta hỏi, anh ấy là ai? Anh ta đáp, anh ấy là bạn cũ của tôi. Kiều An Hảo đi về phòng mình nhìn con búp bê mà Lục Cẩn Niên tặng. Cô cầm lên rồi bỗng nó rơi xuống vỡ ra, một mảnh giấy rơi ra, cô cầm lên giật mình, đây là chữ của Lục Cẩn Niên. Bên trong mẩu giấy kể lại lần gặp gỡ của Lục Cẩn Niên và những tình cảm mà anh dành cho Kiều An Hảo. Năm thứ nhất lần gặp đầu tiên, cô ấy hồng hào rạng rỡ trong bộ đồng phục học sinh, đạp chiếc xe đạp màu hồng trong gió thu. Năm thứ hai đẹp nhất, tuyệt vời nhất không phải là trời mưa mà là cùng cô ấy tránh mưa dưới mái hiên. Năm thứ ba không làm nửa bài thi toán chỉ để có thể học cùng lớp với cô ấy. Năm thứ tư tặng cho cô ấy món quà sinh nhật đầu tiên. Không biết cô ấy có phát hiện dòng chữ simili ở đằng sau hay không. Năm thứ năm từ bỏ giấc mộng đại học A, từ bỏ dự định ổn định trong tương lai để có thể cùng cô ấy đến Hàng Châu. Năm thứ sáu vì một lần tiếp cận cô ấy, trong lơ đãng ngửi mùi hương êm dịu đó làm mình mất ngủ suốt một tuần. Kiều An Hảo đọc đến đây thì run rẩy, nhưng cô vẫn cố gắng tiếp tục đọc bức thư. Năm thứ bảy vì cô ấy mà từ chối một cơ hội thăng tiến nhanh chóng. Năm thứ 8 sống chung với cô ấy một đêm, lần đầu tiên hôn cô ấy, cũng trong năm đó cầm phần thưởng đầu tiên tượng trưng cho sự thành công. Chạy suốt đêm tới Bắc Kinh để rồi nhận được kết quả là cô ấy có hôn ước với người khác, đó là hôm anh nhận giải thưởng nam diễn viên phụ xuất sắc nhất. Đặt hoa và viết thư cho cô nhưng bị Hàn Như Sơ ngăn lại và nói với anh, Kiều Kiều là vợ chưa cưới của Gia Mộc, tương lai sẽ gả cho Gia Mộc. Năm thứ 9 vì cô ấy mà mình hút thuốc, hút suốt một đêm, uống say, vì cô ấy mà một mình trốn ở trong phòng khóc suốt đêm. Năm thứ 10 len lén trốn trong góc phòng âm thầm nhìn trộm bóng lưng của cô ấy. Năm thứ 11 gặp hàng ngàn, hàng vạn cô gái, mỗi khi gặp một cô gái là lại đem ra so sánh với cô ấy và nhận ra rằng cô ấy luôn luôn là cô gái tuyệt vời nhất trên thế gian này. Năm thứ 12 lẳng lặng một mình buồn khi cô ấy buồn, vui khi cô ấy vui. Năm thứ 13 làm việc mà mình không bao giờ hối hận trong cuộc đời này, đó là gặp lại cô ấy, đã làm vô số ám thị thổ lộ tình cảm mà mình không dám để lộ cho cô ấy biết. Bao, kéo búa, cô cũng thích trời mưa, có được An Hảo thì Cẩn Niên mới có thể bình yên. Mình cũng nghĩ tới việc không yêu cô ấy nữa, nhưng mà mình không làm được, mình không thể thuyết phục bản thân mình từ bỏ cô ấy. Cô ấy có một cái tên rất êm dịu, Kiều An Hảo. Kiều Kiều, anh yêu em. Anh đã yêu em suốt 13 năm. Kiều An Hảo đọc xong bức thư thì khóc òa lên, đau lòng nghĩ, không ngờ giữa hai chúng ta có nhiều hiểu lầm như vậy, thì ra chúng ta đều dùng hết tất cả tình cảm của mình để yêu đối phương. Chỉ là cả hai chúng ta đều không có can đảm để nói lên một câu em yêu anh. Lục Cẩn Niên, rốt cuộc thì bây giờ anh đang ở đâu? Em muốn nói với anh rằng, Lục Cẩn Niên a, trùng hợp thật đấy, em cũng yêu anh suốt 13 năm. Hôm sau, Kiều An Hảo lập tức đến công ty Lục Cẩn Niên tìm quản lý của anh tra hỏi, Lục Cẩn Niên đâu rồi? Hãy nói cho tôi biết anh ấy đi đâu rồi. Quản lý của Lục Cẩn Niên đáp, Kiều tiểu thư, nếu như cô có thời gian rảnh thì để tôi dẫn cô tới một nơi. Kiều An Hảo được dẫn đến Lệ Cảnh Hiên. Đồ ăn được bày ra, cô kinh ngạc, đây là, quản lý đáp, đây đều là những món ăn cô thích, ăn xong rồi chúng ta lại nói tiếp. Kiều An Hảo liền hỏi, tại sao anh lại biết khẩu vị của tôi? Quản lý của Lục Cẩn Niên trả lời, Lục tiên sinh thường hay nhắc tới những điều này. Hoa muốn đẹp thì phải chở đến bằng máy bay. Kiều Kiều không thích màu đỏ sẫm, cô ấy thích nhất là cây cát cánh. Ăn bít tết thì thịt bò phải chín. Kiều Kiều không thích còn tơ máu, thích nhiều hoa quả. Nghe nhiều nên nhớ kỹ thôi. Kiều An Hảo liền hỏi anh ta, Lục Cẩn Niên đâu rồi? Anh ấy đang giận tôi phải không? Anh ấy không muốn gặp tôi phải không? Quản lý thở dài đáp, nếu Lục tiên sinh thật sự giận cô thì tốt biết mấy. Nói thật, tôi đi theo Lục tiên sinh bao nhiêu năm nay, anh ta bảo tôi làm gì thì tôi làm lấy. Việc này anh ta bắt tôi thể không được nói cho cô. Cô không biết bây giờ tôi hối hận vì đã nghe theo lời của anh ta như thế nào đâu. Đây là văn bản trao quyền của luật sư. Kiều An Hảo mở tài liệu ra kinh ngạc. Hứa Gia Mộc. Lục Cẩn Niên chuyển lại tập đoàn Hứa Thị cho Gia Mộc. Quản lý của Lục Cẩn Niên hỏi cô, chẳng lẽ cô thật sự tưởng rằng Lục tiên sinh thu mua Hứa Thị là để báo thù Hứa gia đã đối xử không công bằng với anh ta? Anh ta làm như vậy là vì cô. Bức thư tỏ tình đầu tiên mà anh ta viết cho cô đã bị Hàn Như Sơ ngăn lại. Mấy năm nay bà ta vẫn luôn ngăn cản cô và anh ta ở với nhau. Vì lợi ích của con trai bà ta,
nên bà ta đã lợi dụng tình cảm của anh ta đối với cô, lợi dụng xong lại vứt bỏ, sỉ nhục. Cho dù cô và Hứa tiên sinh đã chấm dứt, nhưng bà ta vẫn không muốn cho Lục tiên sinh được hạnh phúc. Kỳ thật dù Hàn Như Sơ có sỉ nhục Lục tiên sinh như thế nào thì cũng không thể làm tổn thương anh ta, bởi vì từ trước tới giờ anh ta chỉ quan tâm tới mỗi mình cô. Anh ta có thể chịu được người khác sỉ nhục anh ta, ức hiếp anh ta, nhưng lại không thể chịu được người khác sỉ nhục cô, nói xấu cô, cho nên anh ta muốn làm cho Hàn Như Sơ nếm thử cảm giác bị mất tất cả. Đêm hôm đó anh ta định nói cho cô biết tất cả, chính là đây. Trên màn chiếu hiện lên dòng chữ khiến Kiều An Hảo bật khóc. Kiều Kiều, anh có thể theo đuổi em không? Kiều Kiều, anh đã yêu em suốt 13 năm. Kiều Kiều, em làm bạn gái của anh có được không? Chỉ có em thì anh mới bình yên được. Kiều Kiều, nếu em nguyện ý thì anh yêu em, nếu em không nguyện ý thì anh vẫn yêu em. Quản lý của Lục Cẩn Niên kể với Kiều An Hảo. Anh ta ở đây suốt cả đêm nhưng cô lại không tới. 3 giờ sáng trời mưa to, tôi bảo anh ta vào nhưng anh ta không chịu. Anh ta gọi cho cô mấy cuộc điện thoại, nhắn cho cô rất nhiều tin nhắn. Tôi quen anh ta bao nhiêu năm nay, nhưng chưa bao giờ thấy anh ta khép nép cầu xin ai lấy lòng ai ngoại trừ cô. Anh ta nói chờ cô ở đây, nếu cô không đến thì anh ta sẽ không đi đâu cả. Lúc ấy anh ta ngồi trên chiếc ghế kia, anh ta ngồi yên ở đó như một pho tượng. Một người cao ngạo như vậy nhưng lại kiên nhẫn ngồi chờ suốt 16 tiếng. Đối với tôi thì 16 giờ đó là cả một sự dày vò vô tận. Tôi không thể hiểu được tại sao anh ta lại kiên nhẫn được như vậy. Lúc những tin tức xấu về cô bị đưa ra thì anh ta đã giúp cô di rời sự chú ý của mọi người. Sau đó thì điện thoại của anh ta lúc nào cũng trong trạng thái không người nghe. Kiều An Hảo đang quỳ xuống mà khóc, nghe được điều này thì giật mình. Di rời sự chú ý, quản lý của Lục Cẩn Niên liền giải thích cho Kiều An Hảo. Trong làng giải trí nếu như bị dính líu đến những tin tức xấu thì bình thường là dùng tin tức càng chấn động để di rời sự chú ý của mọi người. Anh ta làm trong làng giải trí bao nhiêu năm nay, chẳng lẽ cô nghĩ rằng việc anh ta là tư sinh là do bị người khác phát hiện ra hay sao? Anh ta dùng chính bản thân mình để di rời sự chú ý của mọi người, để giảm bớt ảnh hưởng xấu đến cô. Từ trước tới giờ anh ta vẫn luôn dùng phương pháp của mình để bảo vệ cô, không tiếc dùng chính bản thân mình để ngăn cản những tin tức xấu ảnh hưởng đến cô. Anh ta rất ngốc phải không? Thế nhưng anh ta lại nói không sao cả. Dù sao từ nhỏ đến lớn anh ta đều luôn bị mọi người ghét bỏ phỉ nhổ. Anh ta nói anh ta đã quen như thế rồi. Nhưng cô lại khác. Lục Cẩn Niên nói cô là ánh sáng duy nhất trong cuộc đời của anh ta. Anh ta không muốn cô bị người khác làm vấy bẩn. Nhưng mà cô biết không, có lúc anh ta còn ngốc hơn như thế. Người được hưởng phần di sản này là cô. Anh ta đem truyền thông hoàn ảnh và cổ phần của một số công ty khác toàn bộ chuyển giao cho cô. Nói rồi quản lý của Lục Cẩn Niên đưa một bản di sản cho Kiều An Hảo. Kiều An Hảo nhìn thấy nó thì giật mình. Di sản? Lúc này, bên Mỹ, cô gái tóc vàng bước vào hỏi Lục Cẩn Niên, hôm nay thế nào? Rồi cô giật mình hét lên, Nian khi thấy Lục Cẩn Niên cứa cổ tay mình. Anh xứng sao? Đó là một câu nói đủ để phán tử hình Lục Cẩn Niên. Hắn biết mình không xứng cho nên mới cố gắng phấn đấu như vậy. Lần đầu tiên thanh toán cho cô ấy 30 đồng tiền khám chữa bệnh đã tiêu tốn hết của hắn 60% số tiền mà hắn có. Mà khi cô ấy lấy ra trong ví cả một xấp tiền, hắn chưa bao giờ được nhìn thấy nhiều tiền như vậy. Một cái túi xách bất kỳ của cô ấy đáng giá bằng số tiền làm thêm mà hắn phải tích góp mấy tháng trời. Ở Hàng Châu khi cô ấy đi dạo phố với Hứa Gia Mộc và Kiều An Hạ, cô ấy có thể tùy ý mua những món đồ đắt giá mà không có chút lưỡng lự gì. Còn hắn thì sao? Hắn thích cô ấy nhưng vì thế mà hắn càng cảm thấy xấu hổ. Vì ngay cả món đồ rẻ nhất ở đấy mà hắn cũng không mua được, cho nên hắn xứng sao? Hắn cho rằng có tiền thì sẽ có được tư cách, kết quả đó chỉ là suy nghĩ hão huyền của một mình hắn mà thôi. Mặc dù cô ấy đã mất đi cha mẹ nhưng xuất thân của cô ấy vẫn vô cùng dạng người đường đường chính chính, còn hắn thì sao? Con của tình nhân, con của gái gọi, con tư sinh, có lẽ tất cả những từ hình dung dơ bẩn nhất trên thế giới đều dùng cho hắn. Đúng thế, hắn không xứng. Bởi vì yêu cô ấy cho nên hắn mới rơi vào tình trạng không thể vãn hồi này. Khi tất cả dư luận đều đang chỉ trích cô ấy thì hắn đứng ra ngăn cản cho cô ấy. Hắn chỉ muốn tốt cho cô ấy. Từ thời khắc bắt đầu yêu cô ấy thì hắn đã quyết định sẽ bảo vệ cô ấy. Nhưng mà hắn dành cho cô ấy anh yêu em, còn cô ấy dành cho hắn anh xứng sao? Sau khi nhận tin nhắn đó, Lục Cẩn Niên nhanh chóng nhắn lại cho Kiều An Hảo, anh sẽ không làm tổn thương Gia Mộc của em. Kiều Kiều, anh sẽ đem Hứa Thị trả lại cho Gia Mộc. Chúng ta trở lại như trước kia có được không? Thế nhưng đáp lại anh là việc cô cho anh vào danh sách đen. Tin nhắn cho quý khách gửi đi đã bị người nhận đưa vào danh sách đen, tâm như cho tàn. Tình yêu kiên trì suốt 13 năm kết quả là tuyệt vọng, đã không còn điều gì để tiếp tục tình yêu này nữa rồi. Thế là Lục Cẩn Niên liền chọn cách để thoát khỏi đau khổ. Anh thầm nghĩ, Kiều Kiều, anh sẽ vĩnh viễn rời khỏi thế giới của em. 4 tháng sau, đạo diễn hô, buổi quay phim ngày hôm nay kết thúc. Mọi người thu dọn đồ đạc chuẩn bị về Bắc Kinh. Triệu Manh thở dài bảo, cuối cùng lại xong một bộ phim. Mấy tháng nay mệt mỏi thật đấy, để mình đi lấy bữa tối cho cậu nghỉ ngơi một lát đi. Kiều An Hảo mất tinh thần một tiếng. Triệu Manh thấy thế thì nhíu mày hỏi, Kiều Kiều, cậu vẫn còn nhớ tới Lục Cẩn Niên à? Kiều An Hảo đáp, suốt 4 tháng nay ngày nào mình cũng gọi điện thoại cho trợ lý của anh ta, nhưng vẫn không có chút tin tức nào về anh ta. Triệu Manh liền hỏi cô,
Nếu như cả đời này cậu đều không thể tìm thấy anh ta thì cậu sẽ làm thế nào bây giờ? Kiều An Hảo trả lời, tiếp tục tìm. Tìm từng ngày, tìm cho đến hết cuộc đời. Mình cho rằng mình yêu anh ấy, yêu trong đau khổ suốt 13 năm. Nhưng bây giờ mình mới biết rằng tình yêu của mình dành cho anh ấy còn không bằng 1/1000 của anh ấy dành cho mình. Có lẽ cả đời này mình đều không thể gặp lại anh ấy. Nhưng tìm anh ấy, nhưng đây là chuyện duy nhất có thể liên hệ mình với anh ấy, cho nên mình sẽ không bỏ cuộc. Anh rời đi mang theo tiếc nuối và tuyệt vọng đem dũng khí và chờ đợi để lại cho em. Kiều An Hảo lại tiếp tục tìm trợ lý Trầm hỏi về Lục Cẩn Niên. Trợ lý Trầm bảo cô, Kiều tiểu thư, cô không cần phải gọi điện thoại cho tôi thật sự không biết Lục tiên sinh ở đâu, tôi còn muốn hỏi cô xem anh ta đang ở đâu nữa ấy. Đây là bức thư cuối cùng anh ta gửi cho tôi cách đây 4 tháng, cô hãy đọc đi. Trợ lý Trầm liền gửi bức thư cho cô. Kiều An Hảo nhất đọc. Trong thư có viết, Kiều Kiều thích thức ăn, trong lúc cô ấy quay phim thì anh hãy dặn dò đoàn làm phim, bảo bọn họ làm nhiều một chút. Ước mơ bước chân vào làng giải trí của Kiều Kiều là được làm nữ nhân vật chính xuất sắc nhất, trong cuộc bình chọn cuối năm thì anh hãy an bài việc này. Trong giới giải trí rất hỗn loạn, một cô gái như cô ấy sẽ không được an toàn, anh hãy chăm sóc cho cô ấy đừng để cô ấy bị thiệt thòi. Tôi có một căn biệt thự ở Nghi Sơn, anh hãy giúp tôi đóng hết cửa sổ ở đây, nhất là căn phòng ở phía tây. Trên cửa sổ có bức ảnh của cô ấy, trời mưa sẽ hắt vào ảnh. À, phải rồi, không nên đóng cửa sổ ở căn phòng phía sau tầng 1, Kiều Kiều thích bò vào từ đây. Kiều An Hảo đọc xong bức thư này nước mắt rơi lã chã như mưa. Trợ lý Trầm liền hỏi cô, Kiều tiểu thư, cô đã nhìn thấy rồi chứ? Anh ta nói cho tôi 48 câu nói. Câu nói nào cũng là về cô. Kiều An Hảo ôm máy tính khóc thầm nghĩ, rõ ràng lúc nào anh ấy cũng luôn luôn tỏ ra lạnh lùng, thờ ơ với mọi chuyện, thế nhưng từ lúc nào mà anh ấy đem tất cả mọi chuyện về mình, khắc sâu trong lòng như vậy. Ngay khi Kiều An Hảo đang ôm mặt khóc thì điện thoại rung lên. Là Kiều An Hạ gọi điện thoại cho cô bảo, Kiều Kiều, đêm mai là sinh nhật của Hứa bá mẫu. Em nhớ tới đấy. Kiều An Hảo đáp, em biết rồi, cúp điện thoại. Cô đau lòng nghĩ, Hàn Như Sơ nếu như không phải do bà, thì tôi và Lục Cẩn Niên đã không phải rời xa nhau. Bây giờ Lục Cẩn Niên sống chết chưa rõ, mà bà còn muốn tôi tới chúc mừng sinh nhật của bà, thế thì tôi sẽ làm cho sinh nhật của bà thật vui vẻ. Buổi tối hôm sau, Kiều An Hảo đến biệt thự Hứa ra để chúc mừng sinh nhật, bảo mẫu mở cửa đón tiếp cô, Tiểu Kiều tiểu thư đã đến rồi. Mọi người đều đang đợi cô. Kiều An Hảo đi vào đưa quà cho Hàn Như Sơ chúc mừng, Hứa bá mẫu, chúc mừng sinh nhật. Hàn Như Sơ cười đáp, Kiều Kiều thật có lòng, cháu đến là tốt lắm rồi. Hứa lão ra thấy cô đến thì hỏi thăm cô, bây giờ cháu còn đóng phim không, chắc vất vả lắm nhỉ? Kiều An Hảo mỉm cười đáp, cũng tốt lắm ạ, chủ yếu là đóng với Lục Cẩn Niên thì sẽ có áp lực rất lớn, bởi vì diễn xuất của anh ta quá giỏi. Cô vừa nói xong thì Hứa tổng và Hàn Như Sơ đều đông cứng sắc mặt không được tốt. Kiều An Hạ thấy thế thì vội nhắc nhở Kiều An Hảo, Kiều Kiều, đừng nhắc tới Lục. Kiều An Hạ chưa nói xong thì Kiều An Hảo lại nói tiếp, nghe nói mẹ của anh ta là minh tinh, cho nên chắc là tài năng di truyền. Cháu quên mất, Hứa bá mẫu đừng để bụng. Trước kia mẹ của Lục Cẩn Niên và Hứa bá phụ, Hứa Gia Mộc vội bảo mẹ mình. Kiều Kiều buột miệng nói thôi mà, mẹ đừng giận cô ấy. Hàn Như Sơ đứng dậy bảo, mẹ về phòng thay quần áo đây. Kiều An Hảo vội chạy đến chỗ Hứa Gia Mộc hối lỗi, anh Gia Mộc, hình như Hứa bá mẫu rất tức giận thì phải, nhưng mà em chỉ lỡ miệng mà thôi, anh đi xin lỗi cùng với em nhé. Hứa Gia Mộc gật đầu, được. Lên phòng, Hàn Như Sơ tức giận đập đồ, bảo mẫu vội khuyên, thái thái đừng tức giận, hãy bảo trọng thân thể. Hàn Như Sơ nghiến răng, tiểu tiện nhân đó trước kia tưởng cô ta ngoan ngoãn hiền dịu, nhưng không ngờ lại nhanh mồm nhanh miệng như vậy. Bảo mẫu gật đầu, đúng thế, cô ta tới đây đâu phải để chúc mừng sinh nhật,